Chính trường, vũ đài quyền lực tối cao, nơi những quyết định có thể thay đổi vận mệnh quốc gia, thậm chí là cả thế giới. Thế nhưng, đằng sau ánh hào quang của những bài diễn văn hùng hồn, những cuộc tranh cử nảy lửa, đôi khi lại ẩn chứa những góc khuất đen tối không ai ngờ tới, nơi mà âm mưu, phản bội và thậm chí cả những vụ ám sát được che đậy một cách tinh vi. Hôm nay chúng ta sẽ đi sâu vào 5 vụ án và bê bối chính trị rúng động, nơi mà ranh giới giữa sự thật và dối trá trở nên mong manh hơn bao giờ hết. Liệu một đệ nhất phu nhân có thể là gái gọi, một trò đùa có thể trở thành vụ ám sát quốc tế, và một tổng thống có thể suýt mất mạng vì sự chậm trễ khó hiểu của chính lực lượng an ninh bảo vệ mình? Đằng sau mỗi tội ác là những động cơ đến từ lòng tham quyền lực, sự ghen ghét, đố kỵ hay những tham vọng chính trị bị che đậy. Xin chào các bạn, mình là Thu Thảo. Chào mừng các bạn đến với kênh Tội Phạm Có Thật, nơi mỗi câu chuyện là một mảnh ghép của hiện thực nghiệt ngã và những bí mật tưởng chừng đã bị lãng quên. Ngay bây giờ hãy cùng mình vén màn những bí mật chính trường, khám phá những vụ án và bê bối đã làm rung chuyển thế giới. Trước khi bắt đầu, đừng quên ấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện hấp dẫn nhất nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. 1. Phu nhân Tổng thống Hàn Quốc Kim Keun-hee, bê bối chấn động đằng sau nhan sắc quyền lực. Câu chuyện hôm nay xoay quanh một người phụ nữ 52 tuổi nhưng sở hữu gương mặt trẻ trung đáng kinh ngạc như thể mới 25 tuổi. Ở độ tuổi 40, khi sự nghiệp đã vững vàng, bà kết hôn với một công tố viên lớn hơn mình 12 tuổi, khi đó không hề giàu có. Nhưng điều bất ngờ là chỉ sau 10 năm, vị công tố viên này đã trở thành Tổng thống Hàn Quốc. Nhân vật bí ẩn mà chúng ta đang nói đến chính là đệ nhất phu nhân Hàn Quốc Kim Keun-hee. Vậy người phụ nữ quyền lực này có ảnh hưởng như thế nào đến sự ủng hộ của công chúng dành cho chồng mình, đặc biệt trong bối cảnh chính trị đầy biến động hiện nay tại Hàn Quốc? Cùng mình bước vào thế giới đầy bí ẩn của đệ nhất phu nhân Hàn Quốc Kim Keun-hee để khám phá xem đằng sau vẻ đẹp đóng băng thời gian và cuộc hôn nhân đầy bất ngờ với vị tổng thống có những bí mật nào đang chờ được hé lộ. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện hấp dẫn tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã đồng hành. Hành trình trở thành đệ nhất phu nhân của bà Kim bắt đầu từ chiến thắng sát nút của chồng bà, ông Yoon Suk Yeol, trong cuộc bầu cử tổng thống vào ngày 9 tháng 3 năm 2022. Chỉ 2 tháng sau, trong chuyến thăm Hàn Quốc của Tổng thống Mỹ Joe Biden, tại một buổi tiệc chiêu đãi, ông Biden đã nhận xét với ông Yoon Suk Yeol rằng điểm chung của chúng ta là đều kết hôn với những người phụ nữ tuyệt vời. Kể từ đó, đệ nhất phu nhân Kim Keun-hee nhanh chóng trở thành tâm điểm chú ý tại Hàn Quốc. Bà sở hữu một lượng người hâm mộ đông đảo, được biết đến với tên gọi Hội yêu mến Kim Keun-hee. Phong cách thời trang tinh tế của bà, từ trang phục giày dép cho đến phụ kiện túi xách, đều ngay lập tức trở thành xu hướng và được săn đón. Thậm chí, khi xuất hiện cùng ái nữ của tập đoàn Samsung, bà Kim vẫn nổi bật và thu hút mọi ánh nhìn. Hình ảnh của bà Kim ngày càng được củng cố qua chuyến thăm Campuchia vào tháng 11 năm 2022. Bức ảnh bà trong trang phục đen ôm một em nhỏ mắc bệnh tim bẩm sinh tại Phnom Penh với ánh mắt xa xăm đầy trắc ẩn đã được báo chí Hàn Quốc so sánh với huyền thoại điện ảnh Audrey Hepburn. Giữa lúc người dân Hàn Quốc bị hạn chế tiêu thụ hải sản do lo ngại về việc Nhật Bản xả nước thải hạt nhân ra biển, bà Kim tiếp tục gây chú ý khi xuất hiện tại chợ hải sản Busan vào ngày 14 tháng 9 năm 2023. Tại đây, bà không chỉ mua nhiều loại hải sản mà còn trực tiếp thưởng thức chúng. Tuy nhiên, trái ngược với hình ảnh được xây dựng, bà Kim Keun-hee lại là một trong những đệ nhất phu nhân gây tranh cãi nhất trong lịch sử Hàn Quốc. Không chỉ vấp phải nhiều chỉ trích, bà còn bị cư dân mạng gọi là quả bom hẹn giờ bên cạnh Tổng thống Yoon Suk Yeol. Điều gì đã khiến đệ nhất phu nhân nhận phải phản ứng trái chiều như vậy? Kim Keun-hee, tên khai sinh là Kim Myung-shin, sinh ngày 2 tháng 9 năm 1972 tại quận Seongdong, Seoul. Bà là con gái thứ 3 trong một gia đình có 4 anh chị em. Tuổi thơ của bà gắn liền với huyện Yangpyeong, tỉnh Gyeonggi, nơi gia đình chuyển đến sinh sống do công việc của cha bà, một công chức nhà nước. Để kiếm thêm thu nhập, mẹ bà, Choi Eun-sun, vừa làm thợ may vừa kinh doanh một quán ăn nhỏ. Tuy nhiên, cuộc sống gia đình bà Kim rơi vào khó khăn khi cha bà đột ngột qua đời năm bà mới 15 tuổi, để lại gánh nặng gia đình cho mẹ và 4 người con. Sau khi lo liệu hậu sự cho chồng, mẹ của bà Kim, bà Choi Eun-sun, đã bán mảnh đất của gia đình ở Seoul và chuyển đến thành phố Nam Yangju, tỉnh Gyeonggi. Tại đây, bà mở một nhà nghỉ có tên Thế giới mới, hoạt động theo mô hình khách sạn tình yêu. Với 48 phòng và lượng khách lên đến hơn 100 cặp đôi mỗi ngày, nhà nghỉ này nhanh chóng mang lại nguồn thu nhập đáng kể, tạo tiền đề cho bà Choi đầu tư vào lĩnh vực bất động sản. Hiện nay, cơ sở này đã được chuyển đổi thành một viện dưỡng lão do anh trai bà Kim, ông Kim Jin-hu, quản lý.
Tuy nhiên, hoạt động của Viện Dưỡng Lão này lại gắn liền với những cáo buộc về hoạt động phi pháp của bà Choi, một khía cạnh chúng ta sẽ tìm hiểu sâu hơn trong phần tiếp theo. Về phần bà Kim Kun-hee, hành trình học vấn của bà khá ấn tượng. Năm 1992, ở tuổi 20, bà theo học khoa nghệ thuật thể thao, chuyên ngành mỹ thuật tại Đại học Kyung-hee. Sau khi tốt nghiệp, bà tiếp tục lấy bằng thạc sĩ giáo dục nghệ thuật tại Đại học Nữ sinh Sukmyung và bằng tiến sĩ thiết kế kỹ thuật số tại Đại học Kookmin vào năm 2008. Không dừng lại ở đó, bà còn nhận bằng thạc sĩ quản trị kinh doanh từ Đại học Quốc gia Seoul, một trong những trường đại học danh tiếng nhất Hàn Quốc. Bên cạnh thành tích học tập xuất sắc, bà Kim còn thể hiện năng lực kinh doanh đáng nể. Bà từng chia sẻ rằng mình đã kiếm được khoản tiền đầu tư từ việc đầu tư chứng khoán khi còn là sinh viên những năm 90. Năm 2007, ở tuổi 35, bà thành lập công ty triển lãm Kovana Content, chuyên tổ chức triển lãm các tác phẩm nghệ thuật quốc tế. Đồng thời, bà cũng giữ vai trò giảng viên bán thời gian tại một số trường đại học danh tiếng như Đại học Anyang và Đại học Nữ sinh Suwon. Tất cả những điều này đã tạo nên một hình ảnh, một Kim Kun-hee tài năng, vừa là một học giả uyên bác, vừa là một nữ doanh nhân thành đạt. Năm 2008, ở tuổi 36, bà Kim bất ngờ đổi tên từ Kim Myung-shin thành Kim Kun-hee mà không tiết lộ lý do. 2 năm sau, ở tuổi 38 và vẫn độc thân, bà gặp gỡ ông Yoon Suk-in, một công tố viên hơn bà 12 tuổi. Ông Yoon Suk-in, sinh năm 1960, là một công tố viên nổi tiếng với nghị lực phi thường. Ông đã kiên trì theo đuổi sự nghiệp pháp luật mặc dù phải trải qua 9 lần thi trượt kỳ thi tư pháp trước khi chính thức đỗ đạt ở tuổi 31. Dành trọn tâm huyết cho công việc, ông Yoon Suk-in vẫn độc thân khi bước sang tuổi ngũ tuần. Theo lời kể của hai người, cuộc gặp gỡ định mệnh diễn ra tại một ngôi chùa, nơi ông Yoon được một vị cao tăng giới thiệu cho bà Kim. Vẻ đẹp và khí chất của bà đã ngay lập tức thu hút ông. Tuy nhiên, khoảng cách tuổi tác và sự chênh lệch về tài chính khiến ông Yoon e ngại và ban đầu đã vứt danh thiếp của bà. Nhưng duyên số đã đưa đẩy họ đến với nhau khi ông quyết định liên lạc lại với bà Kim thông qua địa chỉ email mà ông đã kịp ghi nhớ. Sau khi chính thức hẹn hò, việc kết hôn dường như là bước tiếp theo hợp lý cho cả hai, đặc biệt khi đã ở độ tuổi trưởng thành. Tuy nhiên, bà Kim lại tỏ ra do dự. Nguyên nhân được cho là do tình hình tài chính của ông Yoon Suk-in. Mặc dù là một công tố viên lâu năm, nhưng ở tuổi 50, ông chỉ có khoảng 20 triệu won, tương đương khoảng hơn 300 triệu đồng tiền tiết kiệm. Một con số quá nhỏ bé so với khối tài sản hàng tỷ won của bà Kim. Giữa lúc băn khoăn, một thầy phong thủy đã xuất hiện và đưa ra lời phán rằng ông Yoon và bà Kim là một cặp trời sinh. Theo lời thầy, ông Yoon có số ế vợ, còn bà Kim lại có số góa chồng. Duyên phận đã sắp đặt cho họ gặp nhau và nếu kết hôn, cả hai sẽ gặp nhiều may mắn, thăng tiến và phát tài. Tin vào lời tiên đoán này, bà Kim và ông Yoon quyết định tiến tới hôn nhân vào năm 2012. Sự tự tin của bà Kim trong mối quan hệ này thể hiện rõ qua một bài phỏng vấn khi bà thẳng thắn tuyên bố: "Nếu không có tôi, có lẽ Yoon Suk-in sẽ ế vợ cả đời." Về phần mình, ông Yoon Suk-in cũng thể hiện tình cảm sâu đậm dành cho vợ trong ngày cưới với lời hứa sẽ nấu cơm cho bà suốt đời. Tuy nhiên, hạnh phúc của họ không trọn vẹn. 1 năm sau khi kết hôn, bà Kim mang thai nhưng không thể giữ được con do tuổi tác đã cao và áp lực công việc. Hiện tại, hai người không có con nhưng sống chung một ngôi nhà với 4 chú chó và 3 chú mèo. Phải chăng lời tiên tri của thầy bói về số phận góa chồng của bà Kim đã ứng nghiệm một phần nào đó khi bà không thể có được một đứa con để nối dõi tông đường? Điều này càng khiến người ta tò mò về những bí ẩn đằng sau cuộc đời của vị đệ nhất phu nhân đầy quyền lực và tranh cãi này. Hậu hôn nhân, sự nghiệp của cả hai đều thăng tiến, vượt bậc. Bà Kim Kun-hee tiếp tục gặt hái thành công trong lĩnh vực nghệ thuật với việc tổ chức nhiều triển lãm quy mô lớn và được một tạp chí danh tiếng của Hàn Quốc vinh danh trong danh sách 100 người dẫn đầu xu hướng năm 2017. Cùng năm đó, tài liệu công khai cho thấy tổng tài sản của gia đình ông Yoon Suk-in lên đến 6,47 tỷ won, tương đương khoảng 120 tỷ đồng. Trong đó, phần lớn 6,2 tỷ won, tương đương khoảng 114 tỷ đồng, thuộc về bà Kim. Chỉ riêng căn hộ kết hợp trung tâm thương mại Agrovista của bà tại quận Seocho, Seoul đã có giá trị ước tính là 1,2 tỷ won, tương đương khoảng 22 tỷ đồng. Sự nghiệp của ông Yoon Suk-in cũng đạt được những bước tiến đáng kể. Thành tựu nổi bật nhất của ông là vai trò then chốt trong việc điều tra và truy tố hai cựu tổng thống Lee Myung-bak và Park Geun-hye vào năm 2016, được Tổng thống Moon Jae-in bổ nhiệm làm trưởng văn phòng công tố quận trung tâm Seoul năm 2017. Ông Yoon tiếp tục thể hiện năng lực và sự quyết liệt trong việc điều tra các vụ án tham nhũng liên quan đến chính phủ tiền nhiệm,
củng cố vị thế và lòng tin của Nhà Xanh. Chính những thành tích này đã đặt nền móng cho con đường chính trị sau này của ông. Năm 2019, ông Yoon Suk Yeol được bổ nhiệm làm Tổng Kiểm sát. Kết quả một cuộc thăm dò dư luận vào tháng 11 năm 2020, khi ông Yoon vẫn còn là Tổng Kiểm soát, cho thấy tỷ lệ ủng hộ ông lên đến 24,7%, vượt qua tất cả các ứng viên tiềm năng khác của cả hai đảng cầm quyền và đối lập. Đây có thể xem là dấu hiệu cho thấy tiềm năng chính trị to lớn của ông Yoon. Và quả thực, chỉ 117 ngày sau khi từ chức, vào ngày 29 tháng 6 năm 2021, ông Yoon Suk Yeol chính thức tuyên bố tham gia tranh cử tổng thống dưới màu cờ của Đảng Quyền lực Quốc dân. Chiến thắng lịch sử đã đến với ông vào ngày 10 tháng 3 năm 2022, đánh dấu một bước ngoặt lớn trong sự nghiệp của ông. Điều đáng nói là ngày hôm sau, đúng vào dịp kỷ niệm 10 năm ngày cưới của ông và bà Kim Kun-hee, đánh dấu một cột mốc quan trọng trong cuộc đời của cả hai. Khi đó, bà Kim đã bước sang tuổi 50. Lần đầu tiên, công chúng Hàn Quốc chú ý đến bà Kim Kun-hee là vào tháng 7 năm 2019, trong buổi lễ bổ nhiệm ông Yoon Suk Yeol làm Tổng Kiểm sát. Hình ảnh bà ân cần chỉnh sửa khuy áo vest cho chồng đã nhanh chóng lan truyền, thu hút sự chú ý bởi vẻ ngoài nổi bật của bà. Tuy nhiên, khi ông Yoon tham gia tranh cử tổng thống, quá khứ của bà Kim cũng bị đào xới bởi các đối thủ chính trị. Tháng 6 năm 2021, một tài liệu mang tên Hồ sơ X của Yoon Suk Yeol đã được lan truyền rộng rãi trên mạng, ghi lại chi tiết về cuộc đời và sự nghiệp của ông Yoon, cũng như những tranh cãi liên quan đến gia đình ông. Điểm gây chú ý nhất trong tài liệu này là thông tin cho rằng, vào năm 1997, bà Kim Kun-hee sử dụng tên Julie đã làm việc tại tầng 6 của khách sạn Renaissance Seoul, khu vực Gangnam, chuyên phục vụ các khách VIP. Tài liệu này cho rằng, tầng 6 của khách sạn là nơi ông Cho Nam-uk, chủ tịch công ty xây dựng Sambu Construction, dùng để tiếp đón các chính trị gia, tài phiệt và nhân vật quan trọng. Từ đó, tài liệu suy đoán rằng bà Kim với vai trò là gái gọi cao cấp đã có quan hệ với nhiều nhân vật quyền lực và giàu có trong thời gian làm việc tại đây. Thông tin này đã gây chấn động dư luận Hàn Quốc và tạo nên làn sóng tranh cãi dữ dội. Những nghi vấn về quá khứ của bà Kim càng được củng cố khi vào tháng 12 năm 2021, ông An Hae-uk, cựu chủ tịch Hiệp hội Taekwondo Hàn Quốc, lên tiếng xác nhận thông tin trong hồ sơ X. Ông An khẳng định đã gặp bà Kim, khi đó sử dụng biệt danh Julie, tại phòng VIP ở tầng 6 khách sạn Renaissance Seoul vào ngày 7 tháng 5 năm 1997, theo lời mời của ông Cho Nam-uk. Hơn nữa, trái ngược với câu chuyện tình yêu lãng mạn được ông Yoon và bà Kim chia sẻ, hồ sơ X cho rằng hai người quen biết nhau do sự mai mối của ông Cho Nam-uk. Một số ý kiến cho rằng việc bà Kim đổi tên năm 2008 có thể là nhằm che giấu quá khứ không mấy sáng sủa này. Ngọn lửa tranh cãi càng bùng lên dữ dội hơn khi vào ngày 29 tháng 7 năm 2021, một bức tranh tường lớn xuất hiện trên tường một hiệu sách ở Seoul. Bức tranh vẽ một người phụ nữ giống bà Kim Kun-hee kèm theo dòng chữ "Những người đàn ông của Julie" và ước mơ của Julie là trở thành đệ nhất phu nhân. Bên cạnh đó là danh sách những người đàn ông thuộc tầng lớp thượng lưu mà Julie được cho là có quan hệ, bao gồm bác sĩ, chủ tịch tập đoàn và công tố viên Yoon vào năm 2009. Mặc dù bức tranh không nêu đích danh, nhưng sự ám chỉ rõ ràng nhắm vào bà Kim đã khiến vợ chồng ông Yoon vô cùng tức giận. Tuy nhiên, không có bằng chứng cụ thể, họ không thể khởi kiện tác giả vì tội phỉ báng. Trước áp lực dư luận, bà Kim Kun-hee đã chính thức lên tiếng về vụ việc Julie vào ngày 13 tháng 12 năm 2021. Bà khẳng định mình không phải là Julie và cho rằng những cáo buộc này là hoàn toàn vô căn cứ. Bà nhấn mạnh với bằng cấp thạc sĩ và tiến sĩ, thời gian của bà dành cho việc học tập và công việc đã kín mít, không thể nào làm gái gọi cao cấp như lời đồn. Bà cũng đặt câu hỏi, tại sao không có bất kỳ nhân chứng nào trong số nhân viên khách sạn đứng ra xác nhận những thông tin này? Về phía đối thủ của ông Yoon, họ cũng không tìm được thêm bằng chứng nào để chứng minh bà Kim chính là Julie. Vụ việc dần rơi vào bế tắc và trở thành một bí ẩn chưa có lời giải đáp. Năm 2022, cơ quan công tố Hàn Quốc kết luận những bài báo về vụ việc Julie là sai sự thật và đã truy tố ông An Hae-uk cùng đài truyền hình đã phỏng vấn ông này vì tội vi phạm luật bầu cử. Lời thanh minh của bà Kim về vụ việc Julie lại vô tình mở ra một cuộc tranh cãi mới liên quan đến bằng cấp học thuật của bà. Việc bà nhắc đến bằng thạc sĩ và tiến sĩ của mình đã khiến dư luận chú ý và đặt ra nghi vấn về tính xác thực của những bằng cấp này. Tháng 7 năm 2021, thông tin bà Kim đạo văn trong luận án tiến sĩ và 3 bài báo khoa học khác được công bố, làm dấy lên làn sóng chỉ trích mạnh mẽ. Cả 4 bài viết này đều được hoàn thành trong một năm 2007. Điều này được nhiều người cho là quá nhanh đối với các nghiên cứu khoa học.
tháng 9 năm 2022, một tổ chức điều tra học thuật gồm 14 hiệp hội đã kết luận rằng cả 4 bài viết của bà Kim đều có dấu hiệu đạo văn nghiêm trọng. Mặc dù vậy, Đại học Cookmin, nơi cấp bằng tiến sĩ cho bà Kim, lại từ chối xác minh cáo buộc đạo văn với lý do đã quá thời hạn 5 năm. Thái độ này của nhà trường đã vấp phải sự phản đối kịch liệt từ dư luận Hàn Quốc. Đỉnh điểm là cuộc biểu tình của hơn 200 cựu sinh viên trường Cookmin vào ngày 1 tháng 10 năm 2021. Họ bày tỏ sự phẫn nộ và trả lại bằng tốt nghiệp để phản đối hành vi bao che cho gian lận học thuật. Vụ việc này càng trở nên nhạy cảm khi bà Kim là vợ của ứng cử viên Tổng thống Yoon Suk Yeol, khiến mọi hành động của bà đều bị đặt dưới kính hiển vi của công chúng. Trong bối cảnh xã hội Hàn Quốc rất coi trọng học vấn, bê bối đạo văn này đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của bà Kim và gián tiếp tác động đến chiến dịch tranh cử của chồng bà. Chưa dừng lại ở đó, tháng 11 năm 2021, bà Kim Kun-hee tiếp tục vướng vào bê bối, làm giả sơ yếu lý lịch. Năm 2007, khi chuẩn bị tốt nghiệp tiến sĩ, bà đã nộp đơn xin việc giảng viên tại 5 trường đại học. Hồ sơ xin việc này sau đó bị phát hiện có hơn 20 điểm sai lệch, bao gồm việc thổi phồng thành tích học tập, kinh nghiệm làm việc và các giải thưởng đã đạt được. Điển hình là việc bà Kim ghi trong sơ yếu lý lịch rằng mình đã học tại trường kinh doanh Stern của Đại học New York, chuyên ngành giải trí và truyền thông năm 2006. Tuy nhiên thực tế cho thấy đây chỉ là một khóa học ngắn hạn kéo dài 6 tháng thuộc chương trình của Đại học Quốc gia Seoul. Bà Kim chỉ có mặt tại New York trong 5 ngày, với thời gian học tập rất hạn chế và phần lớn thời gian dành cho việc tham quan. Không chỉ vậy, nhiều điểm bất thường khác trong hồ sơ xin việc của bà Kim cũng bị phanh phui. Bà ghi rằng mình đã làm việc tại phòng kế hoạch chiến lược của công ty Hardcastle Technology từ tháng 12 năm 2003 đến tháng 12 năm 2006, trong khi công ty này được thành lập vào tháng 11 năm 2004. Tương tự, kinh nghiệm làm việc của bà tại Hiệp hội Công nghiệp Game Hàn Quốc và tại công ty Thean Conlup cũng chứa đựng những mâu thuẫn về thời gian. Khi bị chất vấn, bà Kim biện minh rằng có thể do thời gian đã lâu nên bà nhớ nhầm năm, nhưng khẳng định mình đã thực sự làm việc tại các công ty này. Bà cũng tuyên bố đã đạt giải thưởng tại Liên hoan phim hoạt hình quốc tế Seoul năm 2004, nhưng thông tin này không được tìm thấy trong danh sách người đoạt giải. Trước những bằng chứng rõ ràng, bà Kim vẫn không thừa nhận hành vi làm giả hồ sơ, mà cho rằng đó chỉ là tô vẽ để gây ấn tượng với nhà tuyển dụng, và hỏi ngược lại giới truyền thông. Chẳng lẽ các vị chưa từng thổi phồng hồ sơ của mình sao? Bà còn khẳng định, tôi không phải là nhân vật của công chúng, cũng không phải là công chức. Lúc tôi nộp đơn xin việc, tôi còn chưa quen biết Yoon Suk Yeol. Tại sao tôi phải bị điều tra như vậy? Thái độ bất chấp và thiếu nhận thức về trách nhiệm của bà Kim đã gây phẫn nộ trong dư luận và ảnh hưởng tiêu cực đến hình ảnh của chồng bà, ứng cử viên Tổng thống Yoon Suk Yeol. Trước sức ép của dư luận, ngày 26 tháng 12 năm 2021, bà Kim Kun-hee đã tổ chức một cuộc họp báo xin lỗi công khai. Bà thừa nhận việc tô vẽ hồ sơ xin việc là sai trái và bày tỏ sự hối hận vì đã gây ảnh hưởng đến chồng mình. Thậm chí bà còn chia sẻ về những khó khăn trong cuộc sống hôn nhân, như việc không thể sinh con cho chồng, để mong nhận được sự cảm thông từ công chúng. Tuy nhiên, những nỗ lực xoa dịu dư luận của bà Kim dường như không mấy hiệu quả. Chẳng bao lâu sau, bà lại vướng vào nghi vấn phẫu thuật thẩm mỹ khi những bức ảnh so sánh nhan sắc quá khứ và hiện tại của bà được lan truyền trên mạng xã hội. Theo một số tin đồn, bà Kim Kun-hee đã chi 1 tỷ won, tương đương 18 tỷ đồng để làm đẹp. Tuy nhiên, bà Kim đã khẳng định rằng chỉ thực hiện phẫu thuật cắt mí mắt và phủ nhận các cáo buộc về việc can thiệp quá mức vào ngoại hình của mình. Và nếu bạn nghĩ rằng những bê bối này đã đủ gây chấn động, thì những câu chuyện còn drama hơn nữa vẫn đang chờ đợi chúng ta ở phía trước. Không chỉ riêng bà Kim Kun-hee, mà gia đình mẹ đẻ của bà cũng vướng vào những bê bối pháp lý nghiêm trọng. Chỉ 3 ngày sau khi ông Yoon Suk Yeol tuyên bố tranh cử tổng thống vào ngày 2 tháng 7 năm 2021, mẹ của bà Kim là bà Choi Eun-sun đã bị bắt giữ và kết án 3 năm tù về tội gian lận bảo hiểm y tế. Như đã đề cập trước đó, bà Choi từng kinh doanh khách sạn tình yêu và sau đó chuyển đổi thành viện dưỡng lão. Tuy nhiên, hoạt động của viện dưỡng lão này lại không hợp pháp. Từ năm 2013 đến năm 2015, bà Choi đã cấu kết với nhiều người để thành lập quỹ y tế và điều hành viện dưỡng lão trái phép, đào lửa 2,29 tỷ won, tương đương 40 tỷ đồng tiền bảo hiểm y tế từ Tổ chức Bảo hiểm Y tế Quốc gia. Mặc dù các đồng phạm của bà đã bị kết án từ năm 2015, bà Choi lại thoát tội nhờ một giấy cam kết miễn trừ trách nhiệm. Đến năm 2020, Tổ chức Bảo hiểm Y tế Quốc gia đã khởi kiện bà Choi và yêu cầu hoàn trả số tiền bảo hiểm đã chiếm dụng. Bất ngờ đã xảy ra khi chỉ 6 tháng sau, vào ngày 25 tháng 1 năm 2022, Tòa án Phúc thẩm đã bác bỏ phán quyết của Tòa sơ thẩm
tuyên bố bà Choi Eun-sun vô tội với lý do bằng chứng không đủ thuyết phục. Tổ chức Bảo hiểm Y tế Quốc gia cũng rút lại yêu cầu bồi thường 2,29 tỷ won. Thời điểm bà Choi được trắng án diễn ra chỉ 2 tháng trước khi ông Yoon suk yeol đắc cử tổng thống, làm dấy lên nghi ngờ về sự can thiệp của ông Yoon vào quá trình xét xử. Việc thoát tội trong vụ án gian lận bảo hiểm không đồng nghĩa với việc bà Choi luôn may mắn như vậy. Trước đó, vào tháng 3 năm 2021, tờ Onmai News đã đăng tải bài báo với tiêu đề "Mẹ vợ của Yoon suk yeol bị ám ảnh bởi bất động sản", cảnh báo về những rủi ro tiềm ẩn mà bà Choi có thể gây ra cho sự nghiệp chính trị của con rể. Và đúng như dự đoán, cái gai trong móng tay này đã nhanh chóng khiến ông Yoon suk yeol phải đau đầu. Vào ngày 17 tháng 3 năm 2020, bà Choi Eun-sun bị truy tố hình sự về tội làm giả giấy tờ ngân hàng, làm giả tài liệu cá nhân và vi phạm luật bất động sản. Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 4 đến tháng 10 năm 2013, bà Choi đã 4 lần làm giả giấy tờ chứng minh tài khoản ngân hàng, với số tiền lên đến 34,7 tỷ won, tương đương khoảng 613 tỷ đồng, để mua đất tại Dodam-dong, Seongnam-si, Gyeonggi-do. Ngoài ra, bà còn bị cáo buộc ký hợp đồng mua bán đất dưới tên của người khác, vi phạm luật bất động sản. Tháng 12 năm 2021, Tòa án sơ thẩm tuyên án bà Choi 1 năm tù giam. Bà Choi kháng cáo, nhưng đến ngày 21 tháng 7 năm 2023, Tòa án phúc thẩm giữ nguyên bản án và ra lệnh bắt giam ngay tại tòa. Phản ứng trước phán quyết, bà Choi đã có hành động la hét, phản đối kịch liệt và thậm chí ngất xỉu tại tòa, tạo nên một màn kịch kéo dài 20 phút. Cuối cùng, bà bị 4 nữ cảnh sát dìu lên xe thùng. Bà được tạm tha vào ngày 14 tháng 5 năm nay. Chưa hết, chỉ 2 tháng trước khi bà Choi Eun-sun bị bắt giam, vào ngày 12 tháng 5 năm 2023, cuộc điều tra về vụ gian lận tại dự án phát triển khu công nghiệp Yangpyeong liên quan đến anh trai bà Kim Kun-hee là ông Kim Jin-hu đã kết thúc. Công ty SMD do ông Kim Jin-hu điều hành bị cáo buộc làm giả tài liệu, khai man chi phí xây dựng để chiếm đoạt 1,748 tỷ won, tương đương 31 tỷ đồng. Chưa dừng lại ở đó, bà Kim Kun-hee và mẹ bà Choi Eun-sun còn bị cáo buộc thao túng giá cổ phiếu của Daewoo Motor, nhà phân phối xe BMW tại Hàn Quốc, từ năm 2009 đến năm 2012, thu lợi bất chính hàng tỷ won. Hàng loạt bê bối liên tiếp của gia đình vợ đã làm lung lay nghiêm trọng hình ảnh liêm khiết chính trực mà ông Yoon suk yeol dày công xây dựng. Từ một công tố viên từng đưa 2 cựu tổng thống vào tù, giờ đây, ông Yoon dường như đang đối mặt với nguy cơ bị chính những người đồng nghiệp cũ của mình điều tra. Lời nguyền nhà xanh dường như vẫn đang tiếp tục ám ảnh các đời tổng thống Hàn Quốc. Câu hỏi đặt ra là tại sao ông Yoon suk yeol vẫn có thể đắc cử tổng thống năm 2022 bất chấp những bê bối nghiêm trọng của gia đình mình? Câu trả lời có lẽ nằm ở thực tế rằng cuộc bầu cử năm đó là cuộc đua giữa kẻ xấu và kẻ xấu hơn. Cả hai ứng cử viên hàng đầu, ông Yoon suk yeol và ông Lee Jae-myung, đều có tỷ lệ phản đối cao hơn tỷ lệ ủng hộ. Trong bối cảnh đó, chiến thắng của ông Yoon có lẽ là kết quả của việc lựa chọn ít tệ hơn, chứ không phải là sự tín nhiệm tuyệt đối. Tuy nhiên, chiến thắng này không đồng nghĩa với việc chấm dứt những bê bối. Trong suốt nhiệm kỳ của ông Yoon, những tranh cãi xoay quanh ông và gia đình vợ vẫn tiếp tục xuất hiện. Liệu những quả bom nổ chậm này có phát nổ và ảnh hưởng đến tương lai chính trị của ông Yoon suk yeol hay không? Ngày 27 tháng 11 năm 2023, Seoul Voice tiếp tục gây chấn động cho một công bố một đoạn video ghi lại cảnh bà Kim Kun-hee nhận một chiếc túi xách Dior trị giá 3 triệu won, khoảng 53 triệu đồng, từ mục sư người Mỹ gốc Hàn Choi Jae-hook vào ngày 13 tháng 9 năm 2022. Mặc dù bà Kim nói, "Ôi, sao ông cứ mang những thứ này đến vậy? Lần sau đừng làm thế nữa." Nhưng bà vẫn vui vẻ nhận món quà. Đoạn video này được mục sư Choi bí mật quay lại bằng camera giấu kín và chiếc túi xách là do Seoul Voice chuẩn bị. Vụ bê bối túi xách Dior đã đưa bà Kim vào tầm ngắm vì luật chống tham nhũng của Hàn Quốc cấm các quan chức nhà nước và vợ chồng của họ nhận quà tặng có giá trị hơn 750 đô la, khoảng hơn 17 triệu đồng, liên quan đến nhiệm vụ chính thức của họ. Phản đối về vụ việc, phía ông Yoon suk yeol cho rằng đây là một âm mưu chính trị nhằm hạ bệ uy tín của vợ chồng ông, đặc biệt là trong bối cảnh cuộc bầu cử quốc hội năm 2024 sắp diễn ra. Ông Yoon khẳng định mục sư Choi đã cố tình tiếp cận bà Kim bằng cách lợi dụng mối quan hệ đồng hương với cha của ông Yoon, và việc công bố video một năm sau sự việc là một hành động có chủ đích. Ông Yoon cũng cho rằng lỗi lớn nhất của bà Kim là đã không kiên quyết từ chối gặp mục sư Choi. Nhưng đôi khi, Tổng thống và đệ nhất phu nhân không thể làm ngơ trước tất cả mọi người. Tuy nhiên, lời giải thích này không được công chúng đón nhận. Việc bà Kim nhận quà đắt tiền là một thực tế không thể chối cãi. Tháng 12 năm 2023,
Tổ chức dân sự Cham Jeol đã gửi đơn tố cáo bà Kim, ông Jun và mục sư Choi lên Ủy ban Liêm chính quốc gia. Sau khi điều tra, Ủy ban này kết luận bà Kim không vi phạm pháp luật và khép lại vụ án vào tháng 6 năm 2024. Bên cạnh đó, mối quan hệ của gia đình Tổng thống với các giáo phái cũng là một chủ đề gây tranh cãi. Từ chiến dịch tranh cử năm 2021, ông Yoon Suk Yeol đã bị đồn đoán sử dụng bùa chú khi người ta phát hiện ông viết chữ vương trong lòng bàn tay. Sau đó, thông tin về mối quan hệ thân thiết giữa gia đình ông Jun và một thầy phong thủy được hé lộ, làm dấy lên thông tin ông Jun sử dụng tà thuật để tranh cử. Khi bị chất vấn về mối quan hệ này trong một cuộc tranh luận truyền hình, ông Jun ban đầu phủ nhận, nhưng sau đó đã thừa nhận quen biết thầy phong thủy này. Về chữ vương trên tay, ông Yoon Suk Yeol giải thích rằng đó là do một người hàng xóm lớn tuổi viết để động viên ông trước cuộc tranh luận. Thầy phong thủy cũng lên tiếng phủ nhận sự liên quan của mình đến việc này. Một quyết định gây tranh cãi khác của ông Yoon Suk Yeol là việc chuyển văn phòng Tổng thống từ Nhà Xanh đến tòa nhà Bộ Quốc phòng ở quận Yongsan ngay sau khi nhậm chức. Lý do chính thức được đưa ra là để nâng cao hiệu quả công việc do cách bố trí không gian tại Nhà Xanh chưa hợp lý. Tuy nhiên, nhiều người cho rằng quyết định này dựa trên lời khuyên của thầy phong thủy vì cho rằng vị trí của Nhà Xanh không tốt, phớt lờ vấn đề chi phí và an ninh. Câu chuyện về gia đình Tổng thống Yoon Suk Yeol và đệ nhất phu nhân Kim Kun Hee vẫn đang tiếp diễn và chắc chắn sẽ còn nhiều diễn biến bất ngờ trong tương lai. Một số nhà phân tích chính trị nhận định bà Kim Kun Hee có thể trở thành một nhân vật quyền lực ngầm, tương tự như trường hợp của Choi Soon-sil dưới thời cựu Tổng thống Park Geun-hye, với sự hậu thuẫn từ các tập đoàn tài phiệt và có thể cả những thế lực tâm linh. Tình hình càng trở nên căng thẳng khi Tổng thống Yoon Suk Yeol ban bố thiết quân luật rồi lại hủy bỏ quyết định này vào tối mùng 3 vừa qua. Hành động bất nhất này đã đẩy ông Yoon vào tình thế nguy hiểm, đứng trước nguy cơ bị luận tội, đồng thời khiến bà Kim Kun Hee một lần nữa trở thành tâm điểm của sự chú ý. 2. Bi kịch của Asma al-Assad, từ bông hồng sa mạc đến đệ nhất phu nhân lưu vong của Syria. Tháng 12 năm 2024, một chiếc máy bay riêng lặng lẽ cất cánh từ Damas trong màn đêm tĩnh mịch. Trên đó là gia đình Assad, những người vừa đánh mất tất cả sau gần 1/4 thế kỷ nắm giữ quyền lực tối cao ở Syria. Với cựu đệ nhất phu nhân Asma al-Assad, đây không đơn thuần là một cuộc trốn chạy khỏi một chế độ sụp đổ. Đây còn là một dấu chấm hết cho hành trình kỳ lạ của một cô gái London tài năng, từng tốt nghiệp từ một đại học danh tiếng và sở hữu sự nghiệp rạng rỡ trong ngành tài chính, nhưng lại chọn trở thành vợ của một trong những nhà độc tài khét tiếng nhất thế giới. Giờ đây, khi quyền lực đã vụt khỏi tay và căn bệnh hiểm nghèo ngày càng trầm trọng, số phận nào đang chờ đợi người phụ nữ từng được mệnh danh là bông hồng sa mạc? Hôm nay chúng ta sẽ cùng khám phá cuộc đời đầy biến động của một người phụ nữ từng được ca ngợi là biểu tượng của sự tiến bộ ở Trung Đông, để rồi trở thành đệ nhất phu nhân địa ngục. Và nếu như thấy nội dung này hấp dẫn, các bạn đừng quên nhấn like và subscribe kênh để ủng hộ chúng mình nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Ngày 8 tháng 12 năm 2024, một dấu mốc không thể quên trong lịch sử Syria. Tại thủ đô Damas, hàng trăm nghìn người đổ ra đường phố ăn mừng sự sụp đổ của chế độ độc tài đã cướp đi sinh mạng của hơn nửa triệu người và buộc hàng triệu người khác phải rời bỏ quê hương. Sau hơn nửa thế kỷ cai trị bằng bạo lực, 30 năm dưới thời Hafez al-Assad và 24 năm dưới thời con trai ông Bashar al-Assad, gia tộc Assad cuối cùng đã bị lật đổ bởi các lực lượng đối lập. Cuộc đào tẩu kịch tính của gia đình Assad sử dụng một đường hầm bí mật với sự hỗ trợ từ các đồng minh trung thành đã khép lại 13 năm nội chiến đẫm máu tại Syria. Tuy nhiên, phía sau những con số thương vong và hình ảnh chế độ sụp đổ, một nhân vật khác cũng gây chú ý không kém: Asma al-Assad, người vợ luôn đứng sau Bashar. Không chỉ là người mẹ của 3 đứa con, Asma còn được xem như nhân vật chủ chốt nắm giữ những bí mật kinh tế của chế độ Assad. Trong quá khứ, truyền thông phương Tây từng ca ngợi bà là Lady Diana của Trung Đông hay bông hồng sa mạc, biểu tượng cho vẻ đẹp và sự tiến bộ ở khu vực này. Nhưng khi tội ác của chế độ bị phơi bày, hình ảnh hoa mỹ ấy nhanh chóng bị thay thế bằng những danh xưng đầy ám ảnh: Lady Macbeth và đệ nhất phu nhân địa ngục. Thật khó để hình dung con đường nào đã đưa một cô gái tài năng, xuất thân bình thường như Asma đến vị trí này. Làm sao một nhân viên ngân hàng trẻ với sự nghiệp đầy hứa hẹn tại London lại trở thành vợ của một trong những nhà độc tài khét tiếng nhất thời đại? Asma al-Assad, tên khai sinh là Asma Fawwa Akras, sinh ngày 11 tháng 8 năm 1975. Trải qua một tuổi thơ yên bình so với những biến động không ngừng tại Trung Đông. Lớn lên ở Acton, một khu phố sôi động phía tây London, Asma được nuôi dạy trong một gia đình hòa quyện giữa văn hóa Syria và phương Tây. Cha bà, tiến sĩ Fawwa Akras,
là một bác sĩ tim mạch được tôn kính, trong khi mẹ bà, Saha Agras, đảm nhận vai trò là nhà ngoại giao tại Đại sứ quán Syria ở London. Mặc dù gia đình vẫn duy trì mối gắn kết với quê hương, họ cũng đã thích nghi sâu sắc với lối sống ở Anh Quốc. Hành trình học vấn của Asma là minh chứng sống động cho tinh thần vượt khó và khát vọng vươn lên của bà. Khởi đầu từ ngôi trường trung học Twyford Church of England với môi trường giáo dục đa văn hóa sôi động, Asma đã sớm bộc lộ tài năng xuất chúng của mình. Bước tiếp theo trong hành trình tri thức, bà theo học tại Queen's College danh tiếng ở Marylebone, nơi không chỉ giúp bà phát triển năng lực học tập mà còn nuôi dưỡng những hoài bão lớn lao. Nỗ lực không ngừng nghỉ của bà được đền đáp xứng đáng khi tốt nghiệp loại ưu với bằng kép ngành khoa học máy tính và văn học Pháp tại King's College London vào năm 1996. Bước ra khỏi giảng đường đại học, Asma đã chọn cho mình một hướng đi đầy thách thức trong lĩnh vực ngân hàng đầu tư. Khởi nghiệp tại Deutsche Bank, bà sau đó chuyển sang JP Morgan và nhanh chóng tạo dựng được vị thế vững chắc trong ngành tài chính. Trong môi trường làm việc quốc tế, bà được đồng nghiệp và bạn bè thân thiết gọi bằng cái tên Emma, một biểu tượng cho khả năng hòa nhập tự nhiên vào văn hóa Anh Quốc của bà. Theo nhận xét của một người bạn thân trong gia đình, Asma mang đậm phong thái Anh Quốc với lối sống và định hướng sự nghiệp theo phong cách phương Tây, thay vì đặt nặng các vấn đề chính trị hay văn hóa Trung Đông. Số phận đã đưa cuộc đời Asma rẽ sang một hướng bất ngờ vào cuối thập niên 1990, khi mẹ bà, Saha, được cho là người đã động viên bà nối lại mối quan hệ với Bashar al-Assad, một sinh viên nhãn khoa đang theo học tại London. Mối quan hệ giữa họ bắt nguồn từ thời thơ ấu nhờ những gắn kết gia đình tại Syria. Bashar đến London năm 1992 để theo học ngành nhãn khoa, sống một cuộc đời trầm lặng, tránh xa những biến động chính trị ở quê nhà. Dù Asma đang trên đỉnh cao sự nghiệp ngân hàng đầu tư, với tương lai đầy hứa hẹn phía trước, bà dần bị cuốn hút bởi con người trầm tính nhưng đầy khát vọng của Bashar. Họ từng gặp nhau trong những kỳ nghỉ gia đình tại Syria, nhưng chính thời gian ở London mới là lúc mối quan hệ của họ thật sự trở nên sâu sắc. Trong quãng thời gian này, Bashar hoàn toàn không mang dáng dấp của một nhà lãnh đạo tương lai. Ông được biết đến như một người điềm đạm, say mê ngành y và dường như chỉ tập trung vào việc học hơn là để ý đến di sản chính trị đồ sộ của cha mình, Hafez al-Assad, người đã cai trị Syria với bàn tay sắt từ năm 1971. Tuy nhiên, số phận đã sắp đặt một con đường khác. Năm 1994, một biến cố đau thương xảy ra khi Bassem, anh trai của Bashar, người được định sẵn để kế vị, thiệt mạng trong một vụ tai nạn xe hơi thảm khốc. Bất ngờ và không được chuẩn bị, Bashar bị đẩy vào vai trò người thừa kế, một trách nhiệm mà ông chưa từng mong đợi hay sẵn sàng gánh vác. Buộc phải từ bỏ ước mơ y học và cuộc sống yên bình tại London, Bashar trở về Syria. Ngay sau đó, ông được cha mình đưa vào một chương trình huấn luyện quân sự khắc nghiệt. Trong vòng 3 năm, ông thăng tiến vượt bậc, từ cấp bậc đại úy lên đến đại tá. Đến khi Hafez al-Assad qua đời vào tháng 6 năm 2000, Bashar đã được chuẩn bị đầy đủ để tiếp nhận quyền lực tối cao. Sau một cuộc bầu cử gây tranh cãi với tỷ lệ phiếu bầu 97%, ông chính thức trở thành tổng thống tiếp nối triều đại Assad tại Syria. Giữa lúc sự nghiệp tại JP Morgan đang thăng hoa và kế hoạch theo học MBA tại Harvard đã được chuẩn bị kỹ lưỡng, Asma al-Assad đối mặt với một ngã rẽ quan trọng trong cuộc đời. Mối quan hệ ngày càng sâu sắc với Bashar al-Assad đã làm thay đổi hoàn toàn hướng đi của bà. Khi được hỏi về quyết định từ bỏ sự nghiệp đầy triển vọng, Asma trả lời thẳng thắn: ai lại chọn Harvard thay vì tình yêu? Tháng 11 năm 2000, chỉ một tháng trước lễ cưới, bà bất ngờ từ chức tại JP Morgan. Quyết định này khiến đồng nghiệp bất ngờ đến sửng sốt, đặc biệt khi nó diễn ra ngay sau khi bà vừa hoàn thành một thương vụ lớn và chỉ 2 tháng trước khi nhận được một khoản tiền thưởng đáng kể. Vị sếp của bà thậm chí còn cho rằng bà đang trải qua một giai đoạn bất ổn tinh thần. Nhớ lại khoảnh khắc đó, Asma chia sẻ: tôi chỉ muốn thoát ra, tôi đã chịu đựng đủ rồi. Hôn lễ của Asma và Bashar al-Assad diễn ra vào tháng 12 năm 2000 trong sự ngỡ ngàng của công chúng. Không giống những đám cưới đình đám thường thấy, sự kiện này được tổ chức hoàn toàn kín đáo, không có bất kỳ thông báo công khai nào về mối quan hệ của họ trước đó. Cả người dân Syria lẫn cộng đồng quốc tế đều bất ngờ trước tin tức này. Cuộc hôn nhân nhanh chóng trở thành tâm điểm của những đồn đoán. Nhiều người xem đây như một biểu tượng của sự hiện đại hóa và cải cách. Asma, một người Hồi giáo Sunni với nền tảng phương Tây, kết hôn với Bashar, người thuộc cộng đồng Alawite thiểu số, được coi là hình ảnh của sự đoàn kết và hy vọng cho một Syria tươi sáng hơn. Sự kết hợp này mang đến kỳ vọng về một tương lai tiến bộ, nơi các rào cản về tôn giáo và văn hóa có thể được thu hẹp. Khác với hình ảnh thường thấy về một đệ nhất phu nhân,
Asma al-Assad không khởi đầu vai trò mới bằng những bữa tiệc xa hoa hay sự kiện thảm đỏ. Thay vào đó, bà dành những tuần đầu sau hôn lễ để song ruổi khắp các vùng nông thôn Syria, ăn mặc giản dị trong quần jean và áo phông, tiếp xúc trực tiếp với người dân. Hành trình đến hơn 100 ngôi làng trên 13 tỉnh thành của Syria đã giúp bà hiểu sâu sắc những thách thức mà người dân phải đối mặt, đồng thời tìm kiếm cách đóng góp cho đất nước. Chính những trải nghiệm này đã định hình các hoạt động ban đầu của bà với tư cách đệ nhất phu nhân, tập trung vào các sáng kiến cải thiện giáo dục, phát triển kinh tế và hỗ trợ nông thôn. Asma al-Assad thành lập Quỹ Tín thác Phát triển Syria, một mạng lưới các tổ chức từ thiện hoạt động dưới sự giám sát của chính phủ. Những nỗ lực của bà nhanh chóng thu hút sự chú ý quốc tế và bà được tạp chí Middle East 411 vinh danh là một trong những người Ả Rập có ảnh hưởng nhất tại Trung Đông. Trong mắt nhiều người, Asma là hình mẫu của một nhà cải cách, một người phụ nữ hiện đại có học thức và biết tận dụng vị thế để thúc đẩy thay đổi tích cực cho xã hội. Trước khi cuộc nội chiến Syria bùng nổ năm 2011, Asma al-Assad được ca ngợi là biểu tượng của nữ quyền tại Trung Đông. Truyền thông quốc tế tung hô bà như một làn gió mới cho sự tiến bộ trong khu vực. Đặc biệt, bài báo nổi tiếng trên tạp chí Vogue vào tháng 2 năm 2011 đã gọi bà là bông hồng giữa sa mạc, miêu tả một đệ nhất phu nhân trẻ trung, quyến rũ, sành điệu, giàu lòng trắc ẩn và tận tâm với công cuộc hiện đại hóa Syria. Tuy nhiên, hình ảnh lung linh này không kéo dài được lâu. Cuối năm 2011, khi Syria rơi vào vòng xoáy nội chiến và những tội ác của chế độ Bashar al-Assad bị phơi bày, bài báo trên Vogue vấp phải làn sóng chỉ trích dữ dội. Tạp chí bị cáo buộc là công cụ tuyên truyền cho một chế độ đang đàn áp chính nhân dân của mình. Đến tháng 6 năm 2012, tổng biên tập Vogue phải công khai thừa nhận sai lầm khi đặt niềm tin vào chế độ Assad vào thời điểm bài báo được xuất bản. Bà đồng thời nhấn mạnh rằng thực tế chiến tranh đã lật tẩy bản chất thật của chính quyền này. Những năm đầu trên cương vị đệ nhất phu nhân, Asma al-Assad tràn đầy hy vọng về một tương lai tươi sáng cho Syria. Tuy nhiên, hiện thực khắc nghiệt của chế độ độc tài và bạo lực đã nhanh chóng làm lu mờ những nỗ lực cải cách của bà. Lời hứa về một Syria đổi mới dần tan biến và vai trò của Asma trở thành đề tài gây tranh cãi hơn bao giờ hết. Bề ngoài, gia đình Assad luôn xuất hiện như một hình mẫu lý tưởng. Asma và Bashar al-Assad có 3 người con. Con trai cả Hafez, sinh năm 2001, được đặt theo tên ông nội để tôn vinh di sản gia đình. Con gái Zain, sinh năm 2003 và con trai út Karem, sinh năm 2004. Cặp đôi thường xuất hiện trước công chúng như một gia đình hạnh phúc, với Asma nhấn mạnh vai trò làm mẹ qua các sự kiện và hình ảnh gia đình. Trong khi Bashar al-Assad xây dựng hình ảnh một nhà lãnh đạo cứng rắn, Asma tập trung khắc họa hình ảnh người mẹ chu đáo, thường xuyên xuất hiện cùng các con trong những bức ảnh gia đình được dàn dựng cẩn thận. Giữa bối cảnh hỗn loạn tại Syria vào tháng 1 năm 2013, Bashar al-Assad tiết lộ rằng Asma đang mang thai đứa con thứ tư. Tuy nhiên, thông tin này sau đó không được xác nhận và gia đình Assad tiếp tục giữ khoảng cách với truyền thông quốc tế, cố gắng bảo vệ đời sống riêng tư của các con. Hình ảnh tích cực về Asma al-Assad bắt đầu sụp đổ khi bà công khai ủng hộ chồng trong việc đàn áp các cuộc biểu tình chống chính phủ nổ ra năm 2011. Đến giữa năm 2012, cuộc nội chiến toàn diện nổ ra, dẫn đến hàng loạt tội ác của chế độ Bashar al-Assad. Những chiến dịch quân sự mà Asma ủng hộ đã gây ra cái chết của hơn nửa triệu người và buộc 13 triệu người Syria phải di tản. Tháng 8 năm 2012, Juliet Book từ tờ The Telegraph gọi Asma là đệ nhất phu nhân địa ngục, chỉ trích sự im lặng của bà trước những tội ác của chế độ. Dư luận đặt câu hỏi liệu bà có khả năng tác động lên chồng để ngăn chặn bạo lực hay không. Cùng năm, phu nhân đại sứ Anh và Đức tại Liên Hợp Quốc kêu gọi Asma lên tiếng phản đối chiến tranh qua một video với thông điệp "Hãy dũng cảm nói lên sự thật, chấm dứt đổ máu ngay bây giờ". Tuy nhiên, Asma vẫn im lặng và theo thời gian, sự ủng hộ của bà đối với chế độ ngày càng rõ ràng. Những email rò rỉ từ gia đình Assad càng làm hoen ố danh tiếng của Asma. Khi đất nước chìm trong chiến tranh và người dân đối mặt với đói nghèo, bà bị tố chi tiêu xa xỉ hàng trăm nghìn bảng Anh cho nội thất, giày dép hàng hiệu và tân trang dinh thự. Một email gửi cho chồng bày tỏ sự ủng hộ mạnh mẽ của bà. "Nếu chúng ta mạnh mẽ bên nhau, chúng ta sẽ vượt qua tất cả. Em yêu anh." Bà cũng bị cáo buộc lợi dụng Quỹ Tín thác Phát triển Syria, tổ chức từ thiện do bà sáng lập, để làm giàu cá nhân bằng cách kiểm soát viện trợ nước ngoài. Một cựu ngoại trưởng Mỹ gọi bà là một trong những kẻ trục lợi chiến tranh khét tiếng nhất tại Syria. Trong một email rò rỉ năm 2012, Asma thậm chí tự nhận mình là nhà độc tài thực sự, hé lộ vai trò đáng kể của bà
trong các quyết định nội bộ của chế độ Assad. Cuộc nội chiến đã biến Asma al-Assad từ biểu tượng của hy vọng thành hiện thân của sự phản bội khi bà ủng hộ một chế độ bị quốc tế lên án là tàn bạo và thối nát. Cuộc đời Asma al-Assad bước vào giai đoạn đầy biến động khi xung đột Syria leo thang và sự giám sát quốc tế gia tăng. Từ một đệ nhất phu nhân quyến rũ được chào đón tại các sự kiện quốc tế và từng bắt tay nữ hoàng Elizabeth đệ nhị, bà trở thành một nhân vật bị xa lánh trên trường quốc tế. Liên minh châu Âu và Hoa Kỳ áp đặt các lệnh trừng phạt, cô lập bà hoàn toàn khỏi cộng đồng quốc tế. Các lệnh trừng phạt cáo buộc bà có liên quan mật thiết đến nền kinh tế Syria, đặc biệt là trong các lĩnh vực ngân hàng, viễn thông và bất động sản, những ngành được cho là nằm dưới sự kiểm soát chặt chẽ của chế độ Assad. Năm 2021, cảnh sát thủ đô Anh mở ra một cuộc điều tra về cáo buộc Asma kích động tội ác chiến tranh. Mặc dù gia đình bà ở London, bao gồm cha bà là tiến sĩ Fawad Agras, không bị cáo buộc trực tiếp, nhưng họ vẫn đối mặt với sự giám sát gắt gao từ truyền thông. Năm 2018, Asma công khai thông tin bà được chẩn đoán mắc bệnh ung thư vú. Bà chia sẻ hành trình điều trị bằng cách đăng tải hình ảnh, khắc họa bản thân như một người mạnh mẽ và kiên cường. Một năm sau, bà tuyên bố đã khỏi bệnh hoàn toàn. Tuy nhiên, vào tháng 5 năm 2024, Văn phòng Tổng thống Syria thông báo rằng Asma mắc bệnh bạch cầu cấp tính dòng tủy, buộc bà phải rút lui khỏi các hoạt động công cộng để tập trung điều trị. Thông báo này ngay lập tức gây tranh cãi. Một số người cho rằng đây là chiêu trò truyền thông nhằm đánh lạc hướng dư luận khỏi tình hình chính trị và hành động của chế độ Assad. Ngược lại, cũng có ý kiến cho rằng đây là nỗ lực nhằm thu hút sự đồng cảm cả trong và ngoài nước. Sau hơn 2 thập kỷ cầm quyền, chế độ Assad sụp đổ vào năm 2024. Chính quyền Bashar al-Assad duy trì quyền lực suốt nhiều năm nhờ sự hỗ trợ quân sự từ Nga và Iran. Vũ khí, binh lính và nguồn lực từ hai quốc gia này đã giúp chế độ đứng vững trước sức ép của phe đối lập. Tuy nhiên, đến năm 2024, sự hỗ trợ này bắt đầu suy yếu khi Nga và Iran phải đối mặt với những khó khăn nội bộ và giảm bớt can thiệp vào Syria. Mất đi sự hậu thuẫn quan trọng, chế độ Assad không thể tiếp tục chống đỡ trước sức ép ngày càng gia tăng từ phe đối lập. Trong tình thế tuyệt vọng, Bashar al-Assad buộc phải rời khỏi Syria theo lời khuyên từ các đồng minh. Gia đình ông được bí mật đưa ra nước ngoài bằng máy bay riêng trong một kế hoạch được sắp xếp kỹ lưỡng. Chuyến bay xuất phát từ một căn cứ không quân của Nga tại Syria nhằm tránh sự chú ý của quốc tế. Hiện tại, gia đình Assad đang sống tại Moscow dưới dạng tị nạn chính trị. Nga, đồng minh lâu năm của chế độ Assad, kiên quyết từ chối các yêu cầu dẫn độ họ đến tòa án hình sự quốc tế, bất chấp áp lực từ cộng đồng quốc tế, đòi hỏi công lý cho những năm tháng xung đột tại Syria. Moscow trở thành nơi trú ẩn cho Bashar, Asma và các con, một cuộc sống hoàn toàn trái ngược với sự xa hoa tại dinh thự tổng thống ở Damas. Cuộc đào tẩu của gia đình Assad để lại nhiều câu hỏi chưa lời giải. Liệu họ sẽ đối diện trách nhiệm với những tội ác đã xảy ra dưới thời cai trị của Bashar, hay mối quan hệ với các đồng minh quyền lực như Nga sẽ giúp họ né tránh công lý mãi mãi? Trong khi Syria bước sang một chương mới, không còn sự hiện diện của gia đình Assad, họ vẫn sống lưu vong dưới sự bảo hộ chặt chẽ từ chính phủ Nga. Cuộc sống lưu vong của gia đình Assad tại Moscow vẫn phản ánh sự xa hoa và đặc quyền. Theo ước tính từ Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ, khối tài sản ròng của gia đình này lên đến khoảng 2 tỷ đô la, được phân bổ khéo léo qua các tài khoản nước ngoài, công ty vỏ bọc và danh mục bất động sản khổng lồ. Hệ thống tài chính này đảm bảo một cuộc sống sung túc ngay cả khi họ không còn quyền lực. Hiện tại, Bashar và Asma al-Assad đang sinh sống tại Moscow cùng 3 người con: Hafez, 24 tuổi, Zain, 22 tuổi và Karem, 21 tuổi. Gia đình này duy trì một mạng lưới quan hệ rộng lớn tại thủ đô Nga, dự kiến sẽ hỗ trợ đắc lực cho việc định cư. Đáng chú ý, cha mẹ của Asma cũng đã rời Anh Quốc để đoàn tụ với con gái tại Moscow, một động thái thể hiện sự ủng hộ mạnh mẽ của họ dành cho bà. Khu phức hợp thành phố thủ đô, một trong những địa điểm sang trọng bậc nhất Moscow, được cho là nơi định cư mới của gia đình Assad. Tọa lạc tại trung tâm thương mại sầm uất, tòa nhà chọc trời này là nơi sinh sống của tầng lớp thượng lưu thành phố. Theo các báo cáo, gia đình Assad sở hữu 18 căn hộ cao cấp trị giá hơn 30 triệu bảng Anh tại khu phức hợp, minh chứng cho mối quan hệ bền chặt với Nga. Các căn hộ này được thiết kế với nội thất xa hoa, tầm nhìn toàn cảnh thành phố và các tiện ích đẳng cấp như dịch vụ quản gia riêng, hệ thống an ninh cao cấp và các trung tâm chăm sóc sức khỏe. Thông tin từ một kênh Telegram cho biết, Bashar al-Assad có thể đã mua một biệt thự ở Saint Petersburg. Theo nguồn tin này, gia đình cựu Tổng thống Syria dự định chuyển đến đây và sẽ nhận được sự bảo vệ đặc biệt từ chính quyền Nga. Đáng chú ý,
Asma được cho là đã lưu trú tại Saint Petersburg trong thời gian điều trị ung thư. Mối quan hệ giữa gia đình Assad và Moscow không chỉ giới hạn ở bất động sản. Con trai cả của Bashar, Hafez, đã duy trì liên kết chặt chẽ với Nga trong nhiều năm và hiện đang học tiến sĩ ngành khoa học vật lý và toán học tại Đại học Quốc gia Moscow. Truyền thông Nga đưa tin anh đã bảo vệ thành công luận án, được công nhận là một học giả trẻ triển vọng trong lĩnh vực nghiên cứu. Hiện tại, gia đình Assad đang sống an toàn tại Moscow dưới sự bảo hộ của chính quyền Vladimir Putin, người lên nắm quyền cùng năm với Bashar al-Assad tại Syria năm 2000. Chừng nào Putin còn tại vị, gia đình Assad có thể yên tâm tận hưởng cuộc sống lưu vong dưới sự che chở của Nga. Tuy nhiên, ngược lại, họ sẽ phải đối mặt với tình thế khó khăn, hoặc phải tiếp tục chạy trốn, hoặc bị dẫn độ đến Tòa án Hình sự Quốc tế để chịu trách nhiệm cho những hành động trong quá khứ. Câu chuyện của Asma al-Assad là một bi kịch phức tạp, phản ánh hệ lụy từ quyền lực và sự lựa chọn. Từng sinh trưởng trong một gia đình trung lưu tại Anh, giờ đây bà trở thành một người bị xa lánh ngay trên chính quê hương của mình. Các biện pháp trừng phạt quốc tế cùng sự chỉ trích gay gắt về vai trò của bà trong chế độ Syria khiến khả năng hồi hương trở nên xa vời. Những đồn đoán về việc bà có thể bị tước quốc tịch Anh càng làm sâu sắc thêm khoảng cách giữa bà với quá khứ. Hoàn cảnh của Asma càng thêm khó khăn khi bà phải đối mặt với căn bệnh bạch hầu. Dù cần đến các phương pháp điều trị hiện đại, các lệnh trừng phạt quốc tế khiến bà không thể tiếp cận dịch vụ y tế tại phương Tây. Thay vào đó, bà buộc phải phụ thuộc vào hệ thống y tế của Nga, nơi vốn không được đánh giá cao trong cộng đồng quốc tế. Đây chính là cái giá phải trả cho những lựa chọn của bà trong quá khứ. Ngày 22 tháng 12, truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ và Ả Rập đưa tin rằng Asma al-Assad đã nộp đơn ly hôn tại một tòa án ở Moscow, đồng thời yêu cầu được rời khỏi Nga. Tờ Jerusalem Post cũng dẫn nguồn tin cho biết bà cảm thấy ngột ngạt khi sống tại Moscow và muốn quay trở về Anh để bắt đầu một cuộc sống mới. Vậy tại sao Bashar al-Assad không thể cùng bà trở về London? Nguyên nhân là do chính phủ Nga đã áp đặt nhiều hạn chế lên ông. Bashar al-Assad bị cấm rời khỏi lãnh thổ Nga, không được tham gia bất kỳ hoạt động chính trị nào, kể cả gặp gỡ bạn bè quốc tế. Ngoài ra, toàn bộ tài sản của Bashar tại Nga, bao gồm bất động sản và tài sản động sản, đều bị đóng băng. Những yếu tố này được cho là nguyên cớ khiến Asma quyết định ly hôn. Câu chuyện của Asma al-Assad đặt ra những câu hỏi day dứt về trách nhiệm đạo đức, sự tha hóa của quyền lực và hậu quả của việc lựa chọn đứng về phía sai lầm trong lịch sử. Từ biểu tượng của hy vọng và hiện đại hóa, bà trở thành nhân vật gây tranh cãi, bị cáo buộc đồng lõa với tội ác của chế độ. Quyết định ly hôn và tìm kiếm cuộc sống mới tại Anh có thể được xem là nỗ lực muộn màng để rũ bỏ quá khứ đen tối. Tuy nhiên, liệu điều đó có đủ để xóa bỏ những vết nhơ mà bà đã mang suốt trong những năm tháng qua? Liệu Asma al-Assad có thể thoát khỏi cái bóng của chế độ Assad để xây dựng lại cuộc đời? Và liệu công lý có thể được thực thi cho hàng triệu nạn nhân của cuộc xung đột Syria, bao gồm cả việc xem xét trách nhiệm của những người như Asma, người từng có vị thế để tạo ra thay đổi tích cực nhưng lại chọn im lặng và hưởng thụ đặc quyền? Những câu hỏi này vẫn còn bỏ ngỏ, chờ đợi lời giải đáp. Hành trình của cựu đệ nhất phu nhân Syria là một lời nhắc nhở sâu sắc về hệ lụy của quyền lực và trách nhiệm cá nhân trong dòng chảy lịch sử. Những lựa chọn của bà không chỉ ảnh hưởng đến số phận riêng mà còn tác động sâu sắc đến cuộc sống của hàng triệu người. 3. Bí mật trước váy xanh, vụ bê bối Monica Lewinsky và màn kịch luận tội Tổng thống Clinton. Có lẽ, bước vào tuổi tứ tuần, tôi mới nhận ra mình khác biệt. Không giống như những người khác, tôi chẳng mảy may mong muốn được trở lại cái tuổi 22 đầy bồng bột. Bởi vì ở tuổi 22, tôi đã yêu sếp của mình, và chỉ 2 năm sau đó, tôi đã phải trả giá đắt cho mối tình vụng trộm ấy. Những dòng tâm sự này không phải của một người phụ nữ bình thường, mà là của Monica Lewinsky, nhân vật chính trong vụ bê bối tình ái chấn động nhất lịch sử nước Mỹ. Người sếp mà cô nhắc đến chính là Bill Clinton, Tổng thống thứ 42 của Hợp Trung Quốc Hoa Kỳ. Mối quan hệ này đã tạo nên cơn bão chính trị khủng khiếp, khiến một người suýt mất ghế Tổng thống, còn người kia phải mang nỗi ô nhục suốt 20 năm trời. Vậy những bí mật nào đang ẩn giấu đằng sau vụ bê bối này? Liệu đây chỉ đơn thuần là một vụ ngoại tình, hay còn có những âm mưu chính trị đen tối hơn? Hôm nay chúng ta hãy cùng nhau hé mở những góc khuất chưa từng được tiết lộ về vụ bê bối làm rung chuyển Nhà Trắng những năm cuối thế kỷ 20. Đừng quên like video và subscribe kênh để ủng hộ ekip nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Năm 1996 đánh dấu một bước ngoặt trong sự nghiệp chính trị của Bill Clinton. Chiến thắng áp đảo trong cuộc bầu cử tổng thống đã đưa ông bước vào nhiệm kỳ thứ 2 với một khát vọng lớn lao để tên tuổi mình sánh ngang hàng với những vĩ nhân như Washington,
Lincoln, Roosevelt trong lịch sử nước Mỹ. Nhưng Đảng Cộng hòa dường như đã có những tính toán khác. Ngay khi Clinton vừa tuyên thệ nhậm chức, họ đã tung ra đòn tấn công đầu tiên. Với quyền kiểm soát quốc hội trong tay, Đảng Cộng hòa nhanh chóng viện cớ ngân sách quá cao để đóng băng chi tiêu của chính phủ liên bang. Quyết định này như một quả bom chính trị, khiến hàng loạt cơ quan, trong đó có Nhà Trắng, buộc phải cho nhân viên nghỉ việc tạm thời. Những hành lang xưa kia tấp nập người qua lại, giờ chìm trong im lặng, chỉ còn lại vài thực tập sinh. Trong khung cảnh hoang vắng ấy, có lẽ chính Clinton cũng không ngờ rằng sự cô đơn và tâm trạng chán nản của mình sẽ dẫn đến một cuộc gặp gỡ định mệnh. Monica Lewinsky, cô thực tập sinh 23 tuổi, với tấm bằng tâm lý học mới ra trường, không chỉ mang vẻ đẹp dạng người của tuổi trẻ, mà còn toát lên một sức hút kỳ lạ khó cưỡng. Ở độ tuổi 49, Bill Clinton không chỉ là một chính trị gia tài năng, mà còn là một người đàn ông đầy sức hút. Quyền lực và sự từng trải đã tạo cho ông một vẻ quyến rũ khó cưỡng, đặc biệt là trong mắt của một cô gái trẻ như Monica Lewinsky. Những cuộc chạm mặt tưởng chừng tình cờ trong hành lang Nhà Trắng dần trở nên thường xuyên hơn. Lewinsky không giấu được sự ngưỡng mộ dành cho vị tổng thống quyền lực. Clinton, dù không xa lạ với những lời đồn đại về đời tư, dường như cũng khó lòng thờ ơ trước sự chú ý đặc biệt này. Từ những cuộc gặp gỡ ngắn ngủi, Lewinsky bắt đầu có những chuyến viếng thăm kéo dài bất thường tại phòng bầu dục, điều vượt xa khuôn khổ thông thường của một thực tập sinh. Dù được giữ kín đến đâu, những cuộc gặp gỡ này vẫn không tránh khỏi ánh mắt dò xét của một số nhân viên trong Nhà Trắng. Họ bắt đầu nhận ra có điều gì đó không bình thường đang diễn ra sau những cánh cửa đóng kín của văn phòng Tổng thống. Trong thời gian Lewinsky làm việc tại Nhà Trắng, mối quan hệ giữa cô và Tổng thống Clinton ngày càng vượt qua ranh giới thông thường. Những khoảnh khắc riêng tư vượt quá giới hạn giữa hai người đã không ít lần bị nhân viên Nhà Trắng bắt gặp. Điều này dẫn đến nhiều lời phàn nàn và chỉ trích, cho rằng những hành vi như vậy là không thể chấp nhận được, làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến hình ảnh của nguyên thủ quốc gia. Mối quan hệ vụng trộm dần trở thành một bí mật công khai trong nội bộ Nhà Trắng. Đệ nhất phu nhân Hillary Clinton, dù không lên tiếng công khai, nhưng chắc chắn đã nhận ra những dấu hiệu bất thường. Vì muốn bảo vệ gia đình và sự nghiệp chính trị của chồng, bà đã chọn cách xử lý kín đáo. Tháng 4 năm 1997, với mục đích bảo vệ danh tiếng của Tổng thống, hoặc vì một lý do nào khác chưa được tiết lộ, cấp trên của Lewinsky quyết định điều chuyển cô đến Lầu Năm Góc. Họ hy vọng khoảng cách địa lý sẽ chấm dứt mối quan hệ nguy hiểm này. Tuy nhiên, quyết định này lại phản tác dụng, trở thành ngòi nổ châm ngòi cho cơn bão chính trị lớn nhất trong nhiệm kỳ của Clinton. Việc bị điều chuyển đến Lầu Năm Góc khiến Lewinsky rơi vào tuyệt vọng và đau khổ. Cô liên tục gửi email cho Clinton qua hệ thống nội bộ, bày tỏ nỗi nhớ nhung da diết. Tuy nhiên, Clinton đã xóa những email này mà không hề đọc. Trong một lần gặp gỡ, Lewinsky thổ lộ rằng cô không thể sống thiếu ông. Clinton hứa hẹn sẽ đưa cô trở lại Nhà Trắng sau một thời gian ngắn ở Lầu Năm Góc, nhưng lời hứa đó chỉ là một sự lừa dối. Giữa nỗi cô đơn và tuyệt vọng, Lewinsky tìm đến Linda Tripp, một đồng nghiệp tại Lầu Năm Góc, và nhanh chóng coi bà như một người bạn thân thiết. Tripp, một người phụ nữ dày dặn kinh nghiệm trong chính trường, luôn khao khát được làm việc tại cánh Tây, trung tâm quyền lực của bộ máy hành chính Tổng thống. Bà đã đạt được mục tiêu này dưới thời Tổng thống George Bush. Khi Clinton đắc cử, chính kinh nghiệm và sự am hiểu sâu sắc về hoạt động nội bộ Nhà Trắng đã giúp Tripp giữ được vị trí, trở thành trợ lý cho Vincent Foster, luật sư riêng của Clinton. Vụ việc Vincent Foster tự kết thúc cuộc đời đã để lại ấn tượng sâu sắc trong tâm trí Linda Tripp. Bà chứng kiến cảnh nhân viên an ninh của Clinton lục soát và tịch thu toàn bộ tài liệu trong văn phòng Foster, bao gồm cả những tài liệu liên quan đến vụ Whitewater gây tranh cãi, mà không cho phép bất kỳ ai tiếp cận, kể cả người thân của Foster. Hành động này cộng với những bất đồng quan điểm sâu sắc giữa chồng bà, một quân nhân, và Clinton về vấn đề người đồng tính phục vụ trong quân đội, đã khiến Tripp ngày càng bất mãn với vị Tổng thống đương nhiệm. Bà tin rằng Clinton đang hủy hoại đất nước. Tripp từng được gợi ý viết sách phơi bày những bí mật của Nhà Trắng, nhưng bà đã từ chối vì lo ngại vi phạm luật an ninh quốc gia. Và rồi Monica Lewinsky xuất hiện. Trong những buổi ăn trưa thân mật, Lewinsky bắt đầu tâm sự với Tripp về mối quan hệ tình cảm với Tổng thống Clinton. Ban đầu Tripp tỏ ra hoài nghi, nhưng trước những lời khẳng định chắc chắn và chi tiết của Lewinsky, cùng với những email trao đổi với Clinton làm bằng chứng, Tripp dần tin vào câu chuyện khó tin này. Lewinsky thậm chí còn đăng một đoạn trích lãng mạn trong vở kịch Romeo và Juliet lên tờ Washington Post với hy vọng Clinton
sẽ đọc được và thấu hiểu nỗi lòng của cô. Lewinsky luôn tìm mọi cách để gặp Clinton và thường xuyên chia sẻ với Chip về những nỗ lực của mình. Cô than thở về việc Clinton không trả lời thư từ vào cuộc gọi, thể hiện rõ nỗi đau khổ của một người phụ nữ đang yêu và bị từ chối phũ phàng. Chip trở thành người lắng nghe những tâm sự của Lewinsky. Tháng 4 năm 1997, vụ kiện quấy rối của Paula Jones chống lại Tổng thống Bill Clinton được Tòa án tối cao Hoa Kỳ thụ lý. Ngay lập tức, thu hút sự chú ý của giới truyền thông. Nhân cơ hội này, Chip đã tìm đến Luciana Goldberg, người bạn từng khuyến khích bà viết sách về những bí mật của Nhà Trắng, và tiết lộ rằng mình có một người bạn thân đã từng quan hệ với Tổng thống. Goldberg lập tức khuyên Chip nên ghi âm lại những cuộc trò chuyện với người bạn này vì chúng có thể sẽ rất hữu ích. Và thế là ngày 3 tháng 10 năm 1997, cuộc trò chuyện đầu tiên giữa Chip và Monica Lewinsky đã được bí mật ghi âm. Trong cuộc trò chuyện này, chiếc váy xanh nổi tiếng đã được nhắc đến. Tôi thậm chí còn giữ lại dấu vết của ông ấy trên chiếc váy cocktail của mình. Lewinsky nói. Chip liền khuyên, Monica, chiếc váy đó đâu rồi? Tôi chưa đem đi giặt khô. Vậy thì đừng giặt, hãy cất nó vào túi hút chân không. Nó có thể sẽ rất hữu ích, hoặc ít nhất là có thể bảo vệ cô. Chiếc váy ấy sau này đã trở thành một bằng chứng quan trọng trong vụ án. Chip tiếp tục ghi âm các cuộc trò chuyện với Lewinsky. Sau đó, Goldberg giới thiệu Chip với Michael Isukov, một phóng viên điều tra của tạp chí Newsweek, người đang thu thập thông tin trong một bài báo về những bê bối tình ái của Clinton. Tuy nhiên, Isukov lo ngại việc công bố thông tin này sẽ khiến ông bị sa thải, thậm chí gặp nguy hiểm. Để công bố các đoạn ghi âm bí mật mà không gặp rắc rối pháp lý, cả ba đã vạch ra một kế hoạch tinh vi, lợi dụng vụ kiện của Paula Jones. Trong bối cảnh Internet vẫn còn sơ khai vào năm 1997, việc đăng tải thông tin trực tuyến là vô cùng khó khăn. Họ quyết định bí mật gửi đoạn ghi âm cho luật sư của Paula Jones và đề nghị triệu tập Lewinsky đến tòa với tư cách nhân chứng, với lý do cô cũng là một nạn nhân của Clinton. Tháng 12 năm 1997, Lewinsky nhận được chat hầu tòa với tư cách nhân chứng trong vụ kiện của Paula Jones. Hoảng loạn và không hiểu chuyện gì đang xảy ra, Lewinsky tìm đến Clinton để xin lời khuyên. Ngày 28 tháng 2, Clinton gặp Lewinsky cùng với một trợ lý. Clinton dặn dò cô không được thừa nhận mối quan hệ giữa hai người, mà phải khẳng định rằng giữa họ không hề có chuyện gì xảy ra. Ông cũng cho biết mình sẽ bị triệu tập và sẽ khai rằng Lewinsky chỉ là một thực tập sinh bình thường. Vào ngày 7 tháng 1 năm 1998, phiên tòa xét xử vụ kiện của Paula Jones tiếp tục diễn ra. Lewinsky được triệu tập và đã ký vào bản khai có tuyên thệ, khẳng định không hề có quan hệ tình ái với Tổng thống Clinton. Clinton cũng đưa ra lời khai tương tự, khẳng định Lewinsky chỉ là một thực tập sinh bình thường. Vụ việc tưởng chừng sẽ khép lại tại đây. Tuy nhiên, ngày 12 tháng 1 năm 1998, Luciana Goldberg tìm đến Kenneth Starr, công tố viên độc lập đang điều tra Clinton, và tiết lộ ông đã cố gắng hạ bệ Clinton nhiều năm. Đây là câu chuyện về Monica Lewinsky. Cô ta vừa khai man trước tòa về mối quan hệ với Tổng thống. Clinton cũng đã làm chứng cho lời khai đó. Tôi có bằng chứng ghi âm. Hãy nghe thử. Starr vô cùng bất ngờ trước món quà từ trên trời rơi xuống này. Ông ta ngay lập tức đưa vụ việc của Lewinsky vào cuộc điều tra Whitewater, một vụ án liên quan đến các giao dịch đất đai mờ ám ở Arkansas từ những năm 1970. Nhưng mối liên hệ logic giữa một vụ án tham nhũng đất đai đã xảy ra từ lâu với lời khai man của Lewinsky trong vụ kiện quấy rối là gì? Starr đã đến FBI và lập luận: tôi có bằng chứng cho thấy Lewinsky và Clinton đã khai man trước tòa. Nếu ông ta nói dối trong vụ này, rất có thể ông ta cũng nói dối về vụ Whitewater. Hãy gộp tất cả các cuộc điều tra này lại với nhau. Tôi tin rằng nếu chúng ta điều tra kỹ lưỡng, sự thật sẽ được phơi bày và Clinton sẽ phải trả giá. Và đúng như dự đoán, ngày 16 tháng 1 năm 1998, Hội đồng Công tố đã chấp thuận mở rộng cuộc điều tra White Paper, bao gồm cả vụ việc của Monica Lewinsky. Tuy nhiên, một vấn đề nan giải vẫn tồn tại. Toàn bộ các đoạn ghi âm của Chip đều được thực hiện bất hợp pháp và không thể sử dụng trước tòa. Để hợp pháp hóa bằng chứng, Starr đã tìm đến FBI. Tôi có các đoạn ghi âm, chúng bất hợp pháp, nhưng chúng ta cần phải hợp pháp hóa chúng. Chúng ta cần Lewinsky tự thuật lại toàn bộ câu chuyện một lần nữa, nhưng lần này phải được FBI cho phép. Đây là vụ án liên quan đến an ninh quốc gia. FBI đã đồng ý và cấp phép cho Chip ghi âm lại các cuộc trò chuyện với Lewinsky. Chip
hẹn gặp Lewinsky tại khách sạn Ritz-Carlton. Trong bữa ăn, Chip khéo léo dẫn dắt Lewinsky tâm sự về mối quan hệ với Clinton. Lewinsky than thở về việc bị Clinton lạnh nhạt, nhắc lại chuyện chiếc váy xanh và kể lại toàn bộ câu chuyện một lần nữa. Lần này mọi thứ đã được ghi âm hợp pháp. Chip ngay lập tức giao nộp đoạn ghi âm cho FBI. Vài ngày sau, Lewinsky lại được hẹn gặp Chip tại Ritz-Carlton. Tuy nhiên lần này, thay vì Chip, Lewinsky bị các đặc vụ liên bang và nhân viên công tố đón lõng. Cô bị giữ lại trong một phòng khách sạn và thẩm vấn suốt 10 tiếng đồng hồ mà không được phép liên lạc với luật sư. Họ đe dọa Lewinsky với mức án 25 năm tù vì tội khai man trước tòa, đồng thời gây sức ép buộc cô phải hợp tác điều tra Clinton. Cô phải gặp Clinton, chúng tôi sẽ trang bị thiết bị ghi âm. Cô phải có bằng chứng về mối quan hệ giữa cô và Tổng thống. Thậm chí, họ còn dùng lời lẽ đe dọa. Sẽ có lính bắn tỉa trên mái nhà. Nếu cô để lộ thiết bị ghi âm, họ sẽ thủ tiêu cô. Đối với một cô gái trẻ 22 tuổi như Lewinsky, đó là một áp lực kinh hoàng. Kế hoạch sử dụng thiết bị ghi âm để lấy thêm bằng chứng chống lại Clinton cuối cùng đã thất bại. Tuy nhiên, trong cơn hoảng loạn tột độ, Lewinsky đồng ý làm chứng trước buổi thẩm đoàn về mối quan hệ của mình với Tổng thống. Thông tin về mối quan hệ giữa Clinton và Lewinsky lần đầu tiên xuất hiện trên các diễn đàn Internet, một kênh truyền thông còn khá mới mẻ vào thời điểm đó. Rõ ràng, đây là một chiêu trò rò rỉ thông tin có chủ đích nhằm tạo dư luận trước khi được đăng tải chính thức trên báo chí. Vụ bê bối nhanh chóng lan rộng với tốc độ chóng mặt, trở thành tâm điểm chú ý của toàn nước Mỹ. Vào tháng 7 năm 1998, Lewinsky ra làm chứng trước buổi thẩm đoàn. Cô khai chi tiết về mối quan hệ với Clinton, bao gồm cả những thông tin nhạy cảm. Khi rời khỏi tòa, một phóng viên hỏi cô cảm thấy như thế nào. Lewinsky chỉ đáp lại ngắn gọn: "Tôi ghét Linda Chip." Một câu nói đủ để cho thấy sự tổn thương và căm phẫn của Lewinsky đối với người bạn đã phản bội mình. Về phần Chip, bà ta đã thành công trong việc phá hủy cuộc đời Lewinsky và góp phần hạ bệ vị tổng thống mà bà ta căm ghét. Sau này, Chip biện minh cho hành động của mình: "Tôi làm tất cả vì muốn tốt cho Monica. Cô ấy đang đau khổ và tôi đã giúp cô ấy thoát khỏi nỗi đau đó." Một lời giải thích khó có thể thuyết phục được dư luận. Tháng 8 năm 1998, đến lượt Clinton bị thẩm vấn. Trước đó vào ngày 26 tháng 1, trong một cuộc họp báo, khi được hỏi về vụ bê bối, Clinton đã tuyên bố một câu nói đi vào lịch sử: "Tôi chưa bao giờ có quan hệ với người phụ nữ đó." Một lời nói dối trắng trợn mà sau này đã khiến ông phải trả giá đắt. Để xoay chuyển tình thế, đội ngũ của Clinton đã khéo léo sử dụng chiêu bài đối ngoại. Thời điểm đó, cuộc chiến tranh ở Nam Tư đang diễn ra ác liệt. Truyền thông Mỹ đồng loạt kêu gọi sự can thiệp của Hoa Kỳ. Đây là một chiến thuật đánh lạc hướng kinh điển trong chính trị. Thay vì tập trung vào bê bối tình ái của Tổng thống, dư luận được dẫn dắt sang một vấn đề nóng hơn, cấp bách hơn. Liệu Mỹ có nên can thiệp quân sự vào Nam Tư? Vấn đề Iraq cũng được sử dụng như một công cụ tương tự để chuyển hướng dư luận. Cùng lúc đó, vào tháng 11 năm 1998, vụ kiện của Paula Jones chống lại Clinton khép lại với việc bà Jones nhận được $800.000 và rút đơn kiện. Tuy nhiên, giới chính trị Mỹ vẫn chưa thể yên tâm. Vụ bê bối Lewinsky tiếp tục âm ỉ và cuối cùng, vấn đề luận tội Tổng thống chính thức được đưa ra bàn thảo. Nhìn lại từ góc độ của năm 2025, cách xử lý vụ bê bối Lewinsky năm xưa có vẻ đầy rẫy những bất công và phi lý. Nếu một sự việc tương tự xảy ra trong thời đại Me Too ngày nay, dư luận chắc chắn sẽ đứng về phía nạn nhân và lên án mạnh mẽ hành vi lạm dụng quyền lực của người đứng đầu đất nước. Tổng thống có lẽ phải đối mặt với áp lực từ chức rất lớn. Tuy nhiên vào thời điểm đó, đội ngũ truyền thông của Clinton, một bộ phận trong Đảng Dân Chủ và một số nhà báo đã cố tình bóp méo sự thật, vẽ nên hình ảnh Lewinsky như một kẻ săn mồi chủ động quyến rũ Tổng thống vì lợi ích cá nhân. Ngược lại, hành vi sai trái của Clinton được xem nhẹ, được biện minh như một lỗi lầm thông thường của đàn ông, không đủ nghiêm trọng để phế truất một vị Tổng thống. Lewinsky phải gánh chịu sự bất công khủng khiếp, bị dư luận lên án, miệt thị và cô lập. Sự thật phũ phàng đó, dù khó chấp nhận trong xã hội ngày nay, lại chính là những gì Lewinsky phải trải qua. Nỗ lực luận tội Tổng thống Clinton cuối cùng đã thất bại. Sau hơn một tháng tranh luận căng thẳng, vào ngày 12 tháng 2 năm 1999, Thượng viện tiến hành bỏ phiếu về 2 điều khoản luận tội. Cả 2 điều khoản, một về tội khai man trước tòa và một về tội cản trở công lý, đều không đạt đủ số phiếu cần thiết để phế truất Clinton. Ông thoát khỏi án phạt và tiếp tục giữ vững chức vụ Tổng thống cho đến hết nhiệm kỳ. Bầu không khí căng thẳng bao trùm nước Mỹ
sau cuộc chiến tranh tại Nam Tư cận kề. Ngày 24 tháng 3 năm 1999, 2 tháng sau khi Thượng viện bác bỏ luận tội Tổng thống Clinton, NATO và các đồng minh chính thức phát động chiến dịch không kích Nam Tư. Sự kiện này ngay lập tức trở thành tâm điểm chú ý của truyền thông quốc tế, đẩy vụ bê bối Lewinsky vào quên lãng. Dù thoát khỏi nguy cơ bị phế truất, nhưng vụ bê bối này vẫn là một vết nhơ khó gột rửa trong sự nghiệp chính trị của Clinton. Sau cơn bão chính trị, Clinton dành trọn tâm huyết cho gia đình. Ông cảm thấy có lỗi sâu sắc với Hillary và sau khi kết thúc nhiệm kỳ tổng thống, đã dốc lòng hỗ trợ sự nghiệp chính trị của vợ. Năm 2016, Hillary Clinton một lần nữa tham gia cuộc đua vào Nhà Trắng, mang theo khát vọng trở thành nữ tổng thống đầu tiên của Hoa Kỳ. Cựu tổng thống Bill Clinton luôn sát cánh bên vợ trong suốt chiến dịch tranh cử, đóng góp không nhỏ vào những thành công bước đầu. Dù cuối cùng bà Hillary thất bại trước Donald Trump, bà vẫn tiếp tục cống hiến cho sự nghiệp chính trị. Có thể nói đây là một cái kết đẹp cho cả hai sau những sóng gió cuộc đời. Trái ngược với cuộc sống yên ả của gia đình Clinton, Lewinsky phải trải qua những ngày tháng vô cùng khó khăn sau vụ bê bối. Cô rơi vào trạng thái trầm cảm nặng, đến mức mẹ cô phải luôn để cửa phòng tắm mở khi cô tắm vì lo sợ con gái sẽ làm điều dại dột. Mọi loại thuốc men trong nhà đều được cất giữ cẩn thận để tránh những trường hợp xấu nhất. Năm 1999, Lewinsky xuất bản cuốn tự truyện và tham gia một chuyến lưu diễn quảng bá sách. Tuy nhiên, thay vì nhận được sự cảm thông, cô lại phải đối mặt với hàng loạt câu hỏi dồn dập, thiếu tế nhị và đầy tính xúc phạm từ truyền thông, xoáy sâu vào mối quan hệ với Clinton mà không hề quan tâm đến những tổn thương tâm lý mà cô phải gánh chịu. Lewinsky nhận được $500.000 tiền bản quyền cho cuốn sách và khoảng $1 triệu từ việc bán bản quyền phát sóng một cuộc phỏng vấn, nơi cô bị khai thác triệt để về đời tư. Tuy nhiên, số tiền $1,5 triệu này gần như đã bị đốt sạch bởi $1,3 triệu chi phí pháp lý mà cô phải gánh chịu. Mãi đến năm 2012, Lewinsky mới bắt đầu hoạt động trở lại trên mạng xã hội, nỗ lực xây dựng lại hình ảnh và tìm lại tiếng nói cho chính mình. Nhờ tình yêu thương và sự ủng hộ không ngừng nghỉ từ gia đình, Lewinsky dần lấy lại tinh thần, can đảm đối diện với quá khứ và lên tiếng bảo vệ bản thân. Cô thừa nhận sai lầm của mình trong mối quan hệ với Clinton, nhưng đồng thời khẳng định rằng mình không đáng phải chịu đựng sự phán xét và thù hận quá mức như vậy. Năm 2014, bài viết của Lewinsky về vụ bê bối đã giành được một giải thưởng danh giá, đánh dấu bước ngoặt quan trọng trong hành trình tìm lại tiếng nói của cô. Một năm sau, trên diễn đàn TED, Lewinsky có bài diễn thuyết đầy cảm xúc với chủ đề The Price of Shame, cái giá của sự xấu hổ, chia sẻ về những tổn thương sâu sắc mà cô phải gánh chịu và lên tiếng mạnh mẽ chống lại nạn bạo lực trên mạng. Bài diễn thuyết này đã chạm đến trái tim của hàng triệu người, giúp công chúng có cách nhìn cảm thông hơn với Lewinsky, thừa nhận sự bất công mà cô phải đối mặt và ngưỡng mộ sự dũng cảm của cô khi dám vạch trần sự thật. Năm 2019, Lewinsky tham gia sản xuất loạt phim American Crime Story, phần phim tái hiện chính câu chuyện của cô với Clinton. Khi hay tin Linda Tripp đang bệnh nặng, Lewinsky đã thể hiện sự bao dung hiếm có. Những lời cuối cùng của tôi dành cho bà ấy là tôi ghét bà. Nhưng giờ đây, tôi chỉ cầu chúc cho bà ấy sức khỏe. Chuyện gì qua rồi hãy cho qua. Hiện tại, ở tuổi 50, Lewinsky có một cuộc sống ổn định, tập trung vào công việc và các hoạt động xã hội. Dù đã vượt qua bóng ma của quá khứ, cô vẫn giữ lối sống kín tiếng. Tuy nhiên, tháng 2 năm 2024, Lewinsky bất ngờ xuất hiện đầy quyến rũ trên trang bìa một tạp chí thời trang, gây bất ngờ cho công chúng. Vẫn giữ được vóc dáng mảnh mai, gương mặt thanh tú và gu thời trang tinh tế, Lewinsky toát lên vẻ đẹp của một người phụ nữ trưởng thành, mạnh mẽ và tự tin, sẵn sàng bước tiếp trên con đường của mình. Sự xuất hiện này như một lời khẳng định, Monica Lewinsky đã thực sự thoát khỏi cái bóng của vụ bê bối năm xưa và sẵn sàng viết nên chương mới cho cuộc đời mình. Câu chuyện của Monica Lewinsky là một minh chứng rõ nét, cho thấy sức mạnh của một cá nhân, dù nhỏ bé đến đâu, khi bị cuốn vào vòng xoáy quyền lực và chính trị, cũng có thể tạo ra những biến động to lớn, thậm chí làm rung chuyển cả một quốc gia. 4. Vụ ám sát Kim Jong Nam khi trò đùa YouTube trở thành án mạng chấn động thế giới. Năm 2017, tại sân bay Kuala Lumpur nhộn nhịp, một trò đùa tưởng chừng vô hại đã bất ngờ đẩy hai người phụ nữ vào vòng xoáy của một vụ án mạng quốc tế, khiến họ đối mặt với án tử hình. Hành động mà họ tin là một phần của một video hài hước trên mạng xã hội, hóa ra lại là nguyên nhân cướp đi sinh mạng của Kim Jong Nam, anh trai nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un, người từng được coi là ứng cử viên sáng giá cho vị trí kế thừa
tại một trong những quốc gia bí ẩn nhất thế giới. Vụ việc chấn động này đã vén màn một âm mưu ám sát tinh vi, phức tạp chẳng kém gì những bộ phim James Bond. Làm thế nào mà một trò đùa trên mạng xã hội lại dẫn đến một trong những vụ ám sát gây chấn động nhất thế kỷ 21? Và số phận của hai người phụ nữ bị cuốn vào vòng xoáy định mệnh này sẽ ra sao? Nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những diễn biến ly kỳ trong vụ ám sát bí ẩn của Kim Jong Nam. Và như thường lệ, đừng quên nhấn subscribe kênh và bật chuông thông báo để không bỏ lỡ những nội dung hấp dẫn sắp tới. Xin chân thành cảm ơn. Trước khi bi kịch xảy ra tại sân bay Kuala Lumpur, câu chuyện đã bắt đầu với hai người phụ nữ trẻ và một lời mời khó cưỡng. Đầu năm 2017, Đoàn Thị Hương, 28 tuổi, đến từ Việt Nam, và Siti Aisyah, 25 tuổi, người Indonesia, nhận được một lời đề nghị tưởng chừng như cơ hội đổi đời, tham gia một chương trình camera ẩn được cho là của một kênh YouTube Nhật Bản. Nhiệm vụ của họ nghe có vẻ đơn giản đến ngây thơ. Chỉ cần tiếp cận người lạ, bôi kem dưỡng da hoặc dầu em bé lên mặt họ, xin lỗi và rời đi. Với mức thù lao hấp dẫn từ 100 đến 150 đô la Mỹ cho mỗi lần thực hiện, thậm chí có thể đạt 1.000 đến 1.500 đô la một ngày nếu hoàn thành 10 lần. Đây quả thực là cơ hội có thể thay đổi cuộc đời của những người phụ nữ vốn xuất thân từ hoàn cảnh khó khăn. Sinh ngày 31 tháng 5 năm 1988, Đoàn Thị Hương là con gái út trong một gia đình nông dân nghèo tại Nam Định. Với ước mơ trở thành ngôi sao giải trí, cô từng tham gia một cuộc thi hát trên truyền hình và làm việc tại các vũ trường để kiếm sống. Trong hồ sơ điều tra sau này, Hương tự nhận mình là diễn viên. Có lẽ đó cũng là lý do khiến cô dễ dàng bị thuyết phục bởi cơ hội xuất hiện trên một kênh YouTube của Nhật Bản. Hoàn cảnh của Siti Aisyah còn đặc biệt hơn. Sinh ngày 11 tháng 2 năm 1992 tại một ngôi làng hẻo lánh của Indonesia. Cô buộc phải nghỉ học từ năm 12 tuổi. Là con út trong gia đình có 3 người con, Siti sớm bước vào hôn nhân ở tuổi 17 và có một đứa con trai. Khi cuộc hôn nhân đổ vỡ, cô để con trai lại cho bố mẹ chồng chăm sóc và trở thành một trong hàng chục nghìn người nhập cư tìm kiếm cơ hội đổi đời tại Kuala Lumpur, Malaysia. Tuy nhiên, đằng sau vẻ ngoài hào nhoáng của lời đề nghị hấp dẫn là những dấu hiệu bất thường, đáng ra phải khiến họ cảnh giác. Không có cuộc phỏng vấn nào được thực hiện, không cần nộp hồ sơ xin việc và hoàn toàn không có bất kỳ thủ tục hành chính nào. Điều đặc biệt đáng ngờ hơn nữa là hai cô gái này không hề có mối liên hệ nào với nhau nhưng lại được tuyển chọn theo một kịch bản gần như giống hệt. Vào thời điểm đó, Siti, một nhân viên massage tại khách sạn Flamingo, với thói quen lui tới quán Beach Club Cà phê vào buổi tối, tình cờ gặp một tài xế taxi vào một buổi sáng tháng 1 năm 2017. Người tài xế này đã nói với cô về một vị khách người Nhật đang tìm kiếm diễn viên trong một chương trình truyền hình thực tế và cho rằng Siti rất phù hợp. Bị lời đề nghị hấp dẫn, ngày hôm sau, Siti đã đến trung tâm mua sắm và gặp James, người tự xưng là nhà sản xuất truyền hình Nhật Bản, chuyên thực hiện các chương trình chơi khăm trên YouTube. Cùng lúc đó tại Việt Nam, Đoàn Thị Hương gặp Mr. White tại một quán bar ở Hà Nội gần nhà. Hương kể lại rằng tối hôm đó, cô đến quán bar một mình và thấy Thuy, một người bạn, đang ngồi ở cuối bar cùng một người đàn ông uống bia. Thuy giới thiệu người đàn ông này là người Hàn Quốc. Hương rất ấn tượng với khả năng nói tiếng Việt lưu loát của Mr. White nên đã hỏi anh ta về điều này. Mr. White giải thích rằng anh ta sinh ra trong một gia đình có bố là người Hàn Quốc và mẹ là người Việt Nam. Sau cuộc trò chuyện ngắn ngủi, Mr. White đề nghị Hương tham gia một video vui nhộn và bàn bạc về thù lao. Hương khai rằng Mr. White hỏi cô muốn được trả bao nhiêu tiền một tháng. Cô cảm thấy hơi ngại, nhưng khi được Mr. White khuyến khích đưa ra bất kỳ con số nào, cô đã nói muốn 1.000 đô. Số tiền này tương đương với 17 tháng tiền thuê nhà của Hương, nhưng Mr. White đã đồng ý ngay lập tức một cách đáng ngờ. Họ nhanh chóng trao đổi số điện thoại và đạt được thỏa thuận. Cả Siti và Hương, dù sống ở hai quốc gia khác nhau, đều coi lời đề nghị này là một bước ngoặt cuộc đời, một lối thoát khỏi cuộc sống mưu sinh vất vả hiện tại. Không chỉ bởi mức thu nhập hấp dẫn, mà còn bởi được làm một công việc đáng tự hào trước gia đình. Tuy nhiên, thay vì một cơ hội đổi đời, họ đã rơi vào một cái bẫy được giăng sẵn một cách tinh vi. James và Mr. White thực chất không phải là những nhà sản xuất nội dung như họ tự nhận, mà là sát thủ đến từ Triều Tiên. Trong những tuần tiếp theo, dưới vào bọc huấn luyện thực hiện các trò đùa, Siti và Hương được chỉ đạo thực hiện hàng loạt hành động tại các địa điểm công cộng ở Kuala Lumpur và Hà Nội, từ trung tâm thương mại, khách sạn đến những khu phố đông đúc. Những kẻ tự xưng là nhà sản xuất người Nhật Bản này sẽ chỉ định mục tiêu, cung cấp dầu em bé hoặc kem dưỡng ẩm và yêu cầu họ hoàn thành nhiệm vụ. Mỗi lần trò đùa được thực hiện, họ nhận được tiền và những lời hứa hẹn về các chuyến công tác sang trọng đến Macau và Mỹ để tiếp tục công việc.
Các nhà sản xuất tuyên bố đã bố trí camera ẩn khắp nơi để ghi lại toàn bộ quá trình và thù lao sẽ tăng dần theo mức độ thành công của từng nhiệm vụ. Trong suốt những tháng đầu, không một chút nghi ngờ nào xuất hiện trong tâm trí City và Hương. Phản ứng bình thản của những nạn nhân càng khiến họ tin tưởng vào tính chân thật của chương trình. Đối với hai người phụ nữ xuất thân nghèo khó, đây dường như là con đường duy nhất để họ thoát khỏi cuộc sống bế tắc. Vì thế, khi được giao nhiệm vụ thực hiện một trò đùa mới tại sân bay quốc tế Kuala Lumpur, cả hai đã nhận lời ngay lập tức, không hề hay biết rằng quyết định này sẽ đẩy họ vào một bi kịch không lối thoát. Lần này, trò đùa sẽ trở thành bước ngoặt định mệnh, thay đổi cuộc đời họ mãi mãi. Sáng ngày 13 tháng 2 năm 2017, City đến sân bay với tâm trạng hồi hộp. Lúc 8 giờ sáng, tại một quán cà phê, nhìn ra khu vực nhà ga, cô gặp Mr. Chang và nhận chỉ thị đơn giản: tiếp cận mục tiêu từ phía sau, thoa một chất lỏng lên mặt người đó, rồi nhanh chóng rời đi và rửa tay. Mr. Chang cũng tiết lộ rằng sẽ có một người phụ nữ khác tham gia. Đoàn Thị Hương, người cũng nhận được chỉ dẫn tương tự từ Mr. White. Giữa không gian nhộn nhịp của sân bay, City và Hương lần đầu chạm mặt. Chỉ trong vài phút ngắn ngủi, số phận đã đưa đẩy họ trở thành đồng phạm trong một vụ ám sát chấn động lịch sử. Mr. Chang lấy từ ba lô một chiếc hộp nhỏ, đổ chất lỏng sền sệt lên tay City. Cùng lúc, Mr. White cho Hương một miếng vải đã được tẩm chất tương tự. Ngay khi chạm vào, họ nhận ra mùi hương kỳ lạ của nó, một mùi giống dầu máy, hoàn toàn khác biệt so với những chất họ từng sử dụng trong quá trình luyện tập. Nhưng không chỉ khác về mùi, thứ chất lỏng này còn mang trong mình một sức mạnh hủy diệt khủng khiếp. Đó chính là VX, một trong những chất độc thần kinh nguy hiểm bậc nhất từng được biết đến. Với độc tính cực mạnh, chỉ cần một lượng nhỏ, khoảng 30 microgram, còn nhỏ hơn một hạt đường, cũng đủ gây tử vong. Chính vì mức độ nguy hiểm này, VX đã được Liên Hợp Quốc xếp vào danh sách vũ khí hủy diệt hàng loạt và bị cấm sử dụng trên toàn cầu. Cách thức hoạt động của VX vô cùng tàn khốc. Chất độc tấn công trực tiếp vào hệ thần kinh, phá vỡ quá trình truyền tín hiệu giữa dây thần kinh và cơ bắp. Nạn nhân sẽ trải qua các triệu chứng từ nhẹ đến nặng, bắt đầu với cảm giác buồn ngủ, đau đầu và buồn nôn, rồi nhanh chóng tiến triển thành tê liệt toàn thân và cuối cùng là tử vong. Tuy nhiên có một điều đáng chú ý, City và Hương không hề bị ảnh hưởng bởi chất độc này. Lý do nằm ở cấu tạo đặc biệt của VX, một loại chất độc gồm hai thành phần riêng biệt, hoàn toàn vô hại khi tồn tại độc lập. Chỉ khi được trộn lẫn vào nhau, chúng mới tạo thành hợp chất có sức sát thương khủng khiếp. Mỗi người phụ nữ chỉ mang một thành phần, do đó họ vẫn an toàn. Nhưng theo kế hoạch của kẻ chủ mưu, hai thành phần này sẽ kết hợp ngay trên mặt mục tiêu trong những phút sắp tới. Trong khi chờ đợi thực hiện trò đùa, City và Hương tràn đầy hứng khởi, không hề nhận ra rằng họ sắp trở thành công cụ trong một vụ án mạng. Việc chọn Malaysia làm địa điểm thực hiện âm mưu này không phải ngẫu nhiên. Với chính sách miễn thị thực dành cho công dân Triều Tiên, quốc gia này trở thành môi trường lý tưởng cho các sát thủ hoạt động mà không bị theo dõi hay nghi ngờ. Ngay lúc đó, 4 sát thủ Triều Tiên đã khéo léo hòa mình vào dòng người tấp nập tại sân bay, ngụy trang dưới vỏ bọc du khách và doanh nhân để theo dõi từng diễn biến. Trong lúc City, Hương và Mr. Chang đang đợi, mục tiêu của họ xuất hiện. Mr. Chang khẽ ra hiệu về phía một người đàn ông trung niên trong bộ áo khoác xám, vai đeo túi xách đen, đang làm thủ tục check-in dưới cái tên Kim Chol. Từ vị trí quan sát, City và Hương không thể ngờ rằng người đàn ông kia không phải một doanh nhân bình thường. Thực chất, đó chính là Kim Jong Nam, anh trai cùng cha khác mẹ của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un. Nhưng điều gì đã khiến ông trở thành mục tiêu của một âm mưu ám sát được tính toán kỹ lưỡng đến vậy? Kim Jong Nam, con trai trưởng của cố lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un, là một nhân vật gây nhiều tranh cãi trong lịch sử chính trị của đất nước này. Sinh ra vào tháng 5 năm 1971 tại Bình Nhưỡng, ông là kết quả của mối tình giữa Kim Jong Un và nữ diễn viên nổi tiếng Song Hye-rim. Tuy nhiên, cuộc đời ông ngay từ đầu đã không suôn sẻ khi phải sống trong bí mật suốt 13 năm đầu bởi mối quan hệ không chính thức của cha mẹ. Tuổi thơ của Kim Jong Nam gắn liền với những năm tháng trong nhà tù nạm vàng, một cuộc sống được bảo vệ nghiêm ngặt nhưng cũng đầy gò bó. Mọi thứ chỉ thực sự thay đổi khi ông được gửi đi du học tại Thụy Sĩ. Tại đây, với năng khiếu ngôn ngữ, ông nhanh chóng thông thạo cả tiếng Anh và tiếng Pháp, đồng thời theo học ngành tin học. Những năm tháng ở phương Tây đã mở ra cho ông một thế giới hoàn toàn khác, nhưng cũng chính điều này đã dần tách ông ra khỏi thực tế khắc nghiệt của quê hương. Khi trở về Triều Tiên, dù được đặt nhiều kỳ vọng với tư cách người thừa kế, Kim Jong Nam lại tỏ ra khá thờ ơ với con đường chính trị. Mặc dù vậy, ông vẫn được trao những vị trí quan trọng trong bộ máy nhà nước. Vào sinh nhật lần thứ 24, ông được phong hàm tướng trong lực lượng cảnh sát mật và sau đó giữ các chức vụ cao trong Bộ An ninh Công. Đến năm 2001, ông được bổ nhiệm làm Chủ tịch Ủy ban Tin học Triều Tiên.
Tuy nhiên, số phận đã sang trang mới vào tháng 5 năm 2001 khi ông bị bắt tại Nhật Bản vì sử dụng hộ chiếu giả để vào Disneyland. Sự cố này không chỉ khiến Kim Jong-un mất mặt mà còn đánh dấu sự kết thúc con đường kế vị của Kim Jong-nam. Từ đây, quyền lực dần chuyển sang người em trai Kim Jong-un và Kim Jong-nam chọn cuộc sống lưu vong tại Macau, Trung Quốc và Singapore. Trong những năm tháng xa quê, Kim Jong-nam được biết đến như một người dễ mến và hiền hậu. Ông kết giao với nhiều bạn bè quốc tế, những người phần lớn không hề biết về thân phận thật của ông. Thời gian này, ông thường lui tới các phòng tắm hơi và thỉnh thoảng ghé thăm các sòng bạc, dù đây không phải là sở thích chính của ông. Mối quan hệ giữa Kim Jong-nam và người em trai Kim Jong-un ngày càng căng thẳng sau khi cha mất. Ông công khai chỉ trích chế độ của em trai và năm 2012 còn xuất bản sách bày tỏ lo ngại về năng lực lãnh đạo của Kim Jong-un. Tình hình càng trở nên phức tạp khi xuất hiện tin đồn về việc ông tiết lộ bí mật quốc gia cho CIA. Thêm vào đó, mối quan hệ thân thiết của ông với người cậu Chang Song-taek, người sau này bị xử tử vào năm 2013, càng khiến vị thế của ông trở nên nguy hiểm. Những năm cuối đời, Kim Jong-nam sống trong nỗi lo sợ thường trực, đặc biệt sau khi em trai nắm trọn quyền lực tại Triều Tiên. Sáng ngày 13 tháng 2 năm 2017, Kim Jong-nam bước vào không gian nhộn nhịp của sân bay quốc tế Kuala Lumpur. Giữa dòng người tấp nập, ông không hề hay biết rằng những giây phút cuối của cuộc đời mình đang đến gần. Như bao hành khách khác, ông điềm nhiên tiến về phía quầy làm thủ tục hành lý trên tay, hoàn toàn không nhận ra hiểm nguy đang rình rập. Bi kịch bắt đầu diễn ra khi ông đến gần quầy check-in. 6 camera an ninh đã ghi lại toàn bộ diễn biến. CT áp sát từ phía sau, che mắt ông như một trò đùa vô hại và nhanh chóng thoa một chất lỏng lên mặt ông. Gần như đồng thời, Đoàn Thị Hương xuất hiện từ phía trước, dùng miếng vải đã tẩm sẵn chất độc chàm mạnh lên mặt nạn nhân. Sau vụ tấn công, City và Hương nhanh chóng tẩu thoát theo hai hướng ngược nhau, để lại Kim Jong-nam một mình với chất độc hủy diệt trên mặt. Ngay lập tức, ông cảm nhận cơ thể có sự thay đổi bất thường, tầm nhìn mờ dần, làn da nóng ran. Loạng choạng, ông cố gắng tìm đến phòng khám của sân bay. Rồi được đưa lên xe cấp cứu ngay sau đó, mọi nỗ lực cứu chữa đều không thành. Kim Jong-nam được tuyên bố qua đời vào lúc 11 giờ sáng cùng ngày. Trong những giờ đầu sau vụ việc, nạn nhân chỉ được biết đến như một người đàn ông Triều Tiên mang hộ chiếu tên Kim Chol. Tuy nhiên, các điều tra viên Malaysia nhanh chóng nhận định đây là một vụ ám sát có chủ đích. Ngay khi nhận được thông báo, chính quyền Triều Tiên lập tức yêu cầu được nhận thi thể về nước mà không cần khám nghiệm, một đề nghị bất thường khiến Malaysia càng thêm nghi ngờ. Quyết tâm làm sáng tỏ sự thật, Malaysia bác bỏ yêu cầu của Triều Tiên và tiến hành điều tra độc lập. Kết quả khám nghiệm tử thi 2 ngày sau đó hé lộ những chi tiết quan trọng. Nạn nhân cao 173 cm, nặng 96 kg, không có dấu hiệu của đột quỵ hay đau tim. Thay vào đó, các triệu chứng như đổ mồ hôi, co giật và co rút đồng tử gợi ý về một vụ đầu độc. Xét nghiệm chuyên sâu phát hiện chất độc thần kinh VX trong màng nhầy mắt, da mặt và máu của nạn nhân. 11 ngày sau vụ việc, cùng với việc công bố nguyên nhân tử vong do ngộ độc VX, kết quả xét nghiệm DNA đã xác nhận một sự thật chấn động. Kim Chol chính là Kim Jong-nam, anh trai cùng cha khác mẹ của nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un. Thông tin này không chỉ làm rúng động dư luận quốc tế, mà còn kích hoạt một cuộc khủng hoảng ngoại giao nghiêm trọng giữa Malaysia và Triều Tiên. Trong khi Malaysia và Hàn Quốc khẳng định danh tính thật của nạn nhân, Bình Nhưỡng kiên quyết phủ nhận, khăng khăng rằng người thiệt mạng chỉ là công dân Kim Chol như thông tin trên hộ chiếu. Căng thẳng leo thang nhanh chóng dẫn đến việc hai nước trục xuất đại sứ của nhau và áp đặt lệnh cấm xuất cảnh đối với công dân đối phương, khiến 9 người Malaysia bị mắc kẹt tại Bình Nhưỡng. Tuy nhiên, đến cuối tháng 3, tình hình bất ngờ hạ nhiệt khi Malaysia có những bước đi hòa giải, trao trả thi thể và cho phép 3 nghi phạm Triều Tiên đang ẩn náu trong đại sứ quán rời khỏi đất nước. Đáp lại, Bình Nhưỡng phóng thích 9 công dân Malaysia. Dù cuộc khủng hoảng ngoại giao đã được giải quyết với tuyên bố khép lại mọi vấn đề từ cả hai phía, những bí ẩn bao trùm vụ ám sát Kim Jong-nam vẫn còn nguyên đó, chờ đợi được giải mã. Trong khi căng thẳng ngoại giao đang diễn ra, cuộc điều tra về vụ ám sát vẫn được tiến hành gấp rút. Qua việc phân tích kỹ lưỡng các đoạn video từ camera an ninh, cảnh sát Malaysia nhanh chóng xác định và truy nã 2 nghi phạm chính, Siti Aisyah và Đoàn Thị Hương. Đáng chú ý là sau khi thực hiện hành vi tại sân bay, cả Siti và Hương đều hành động như không có chuyện gì xảy ra. Họ rời khỏi hiện trường, rửa tay và nhận tiền công như vừa hoàn thành một nhiệm vụ bình thường. Sự hoang mang và bàng hoàng chỉ thực sự hiện rõ trên gương mặt họ khi bị cảnh sát bắt giữ vài ngày sau đó. Phản ứng của họ cho thấy một sự thật đáng kinh ngạc. Dường như là cả hai đều không hề ý thức được rằng mình vừa tham gia vào một vụ án mạng, thậm chí còn ngỡ rằng
Đây chỉ là một trò đùa khác được dàn dựng để quay video YouTube. Ngày 1 tháng 3 năm 2017, dư luận lần đầu tiên được nhìn thấy Siti và Đoàn kể từ khi họ bị bắt. Trong bộ áo chống đạn và dưới sự áp giải nghiêm ngặt của lực lượng vũ trang, hai người phụ nữ được đưa đến tòa án tối cao Malaysia để nghe cáo trạng. Đối mặt với tội danh sát hại và án tử hình, họ vẫn bám víu vào hy vọng thuyết phục được tòa án rằng mình chỉ là nạn nhân của một âm mưu tinh vi. Niềm hy vọng của họ càng được thắp sáng khi cảnh sát Malaysia bắt giữ được một nghi phạm người Triều Tiên và Interpol phát lệnh truy nã đỏ với 4 đối tượng khác. Tuy nhiên, những manh mối này nhanh chóng đứt đoạn. Nghi phạm người Triều Tiên được thả vì thiếu bằng chứng, trong khi 4 đối tượng còn lại được cho là bao gồm cả sát thủ và nhà hóa học chế tạo VX đã kịp tẩu thoát về Triều Tiên chỉ vài giờ sau vụ ám sát. Với việc các nghi phạm chính đã tẩu thoát về Triều Tiên, Siti và Đoàn Thị Hương bỗng trở thành tiêu điểm duy nhất của vụ án. Công tố viên đưa ra những bằng chứng khó có thể bác bỏ. Đoạn video từ camera an ninh ghi lại rõ ràng cảnh hai người phụ nữ áp sát Kim Jong Nam, thoa chất lỏng lên mặt nạn nhân rồi vội vã rời đi. Hành động lập tức rửa tay của họ càng khiến các công tố viên nghi ngờ. Nếu thực sự không biết về tính chất nguy hiểm của chất lỏng, tại sao họ lại tỏ ra vội vã đến thế? Trong khi bên công tố khẳng định Siti và Đoàn đã được 4 tên sát thủ Triều Tiên huấn luyện kỹ lưỡng để thực hiện vụ ám sát. Phiên tòa vẫn kéo dài dai dẳng từ tháng này sang tháng khác, rồi sang năm. Mỗi ngày ngồi trong phòng xử, hai người phụ nữ chứng kiến hy vọng được tự do dần tan biến, nhường chỗ cho nỗi tuyệt vọng ngày một lớn dần. Đến tháng 3 năm 2019, một bước ngoặt bất ngờ xuất hiện. Siti được tuyên bố vô tội với cáo buộc sát hại, chỉ bị kết tội sử dụng chất độc với mức án thấp hơn thời gian đã thụ án. Ngày 11 tháng 3, cô được trả tự do và lập tức hồi hương. Tuy nhiên, Đoàn Thị Hương vẫn phải đối mặt với các cáo buộc ban đầu. Bất chấp những nỗ lực của đội ngũ luật sư bào chữa, gánh nặng tâm lý dần bộc lộ rõ trên cả thể chất lẫn tinh thần của Hương. Cô sụt cân nghiêm trọng, thường xuyên mất ngủ và khóc lóc. Sự vắng mặt của Siti càng khiến cô cảm thấy cô đơn và tuyệt vọng hơn. Tuy nhiên, đến ngày 1 tháng 4 năm 2019, một tia sáng cuối đường hầm đã xuất hiện khi công tố viên đề nghị giảm nhẹ tội danh xuống thành cố ý gây thương tích bằng vũ khí nguy hiểm. Sau khi nhận tội, Hương được tuyên án 3 năm 4 tháng tù giam, tránh được án tử hình ban đầu. Nhờ sự nỗ lực không ngừng nghỉ của chính phủ, Bộ Ngoại giao, các cơ quan chức năng, Liên đoàn Luật sư Việt Nam và đội ngũ luật sư Malaysia, Đoàn Thị Hương đã được trả tự do sớm hơn dự kiến vào ngày 3 tháng 5 năm 2019. Xuất hiện trước bao giới với nụ cười rạng rỡ, nụ cười đầu tiên sau gần 2 năm sống trong bóng tối nhà giam, cô chia sẻ về dự định tương lai của mình. Tôi rất hạnh phúc, tôi muốn được đi hát và đi diễn. Những lời chia sẻ giản dị ấy, dù nghe có vẻ ngây thơ, nhưng lại chứa đựng khát khao cháy bỏng được trở về với những ước mơ bình dị trước đây của một cô gái trẻ. Đó là những dự định mà cô tưởng chừng đã vĩnh viễn đánh mất khi phải đối mặt với án tử hình. Giờ đây được tự do trở lại, mỗi khoảnh khắc bình thường đều trở nên quý giá với Hương hơn bao giờ hết. Trong khi đó, Siti Aisyah trở về Indonesia, chọn cách sống kín đáo tại một ngôi làng hẻo lánh để tránh xa sự chú ý của truyền thông. Một thời gian sau, cô đồng ý chia sẻ câu chuyện của mình với phóng viên của The Mail. Trong cuộc phỏng vấn, Siti nghẹn ngào thừa nhận, tôi không biết mình đã làm gì. Họ hứa biến tôi thành ngôi sao. Tôi thật ngu ngốc khi dễ dàng tin họ. Trước đó, tôi thậm chí còn không biết Triều Tiên ở đâu. Tôi vô cùng hối hận về những gì đã xảy ra với Kim Jong Nam và ước gì mình chưa từng dính líu đến chuyện này. Nếu thời gian quay trở lại, tôi sẽ không bao giờ nghe theo họ. Gần 4 năm sau sự kiện chấn động này, vào tháng 1 năm 2021, đạo diễn người Mỹ Ryan White đã cho ra mắt bộ phim tài liệu Assassin nhằm đào sâu vào vụ án và làm sáng tỏ vai trò của hai người phụ nữ. Liệu họ là những sát thủ được đào tạo bài bản hay chỉ là những con tốt bị thao túng trong một trò chơi nguy hiểm? Nếu quan tâm, bạn có thể tìm kiếm bộ phim này trên các nền tảng trực tuyến để có cái nhìn đa chiều hơn về vụ án nhé. Câu chuyện của Siti Aisyah và Đoàn Thị Hương là một lời cảnh tỉnh sâu sắc về những mặt trái của khát vọng đổi đời. Cả hai xuất thân từ hoàn cảnh khó khăn, đã bị cuốn vào một âm mưu tàn độc mà họ hoàn toàn không hay biết, trở thành con tốt trong một trò chơi quyền lực vượt xa tầm hiểu biết của mình. Bài học mà Siti và Hương phải trả giá bằng chính cuộc sống của mình cũng là thông điệp then chốt của câu chuyện này. Nếu một điều gì đó nghe có vẻ quá tốt để là sự thật, thì rất có thể nó không phải là sự thật. Hãy luôn cảnh giác tỉnh táo trước những lời hứa hẹn hào nhoáng, tìm hiểu kỹ thông tin và đừng để lòng tham che mờ lý trí. Sự thận trọng và sáng suốt chính là lá chắn vững chắc nhất để bảo vệ bản thân trước những cạm bẫy đầy rẫy trong cuộc sống. Đến nay, vụ ám sát Kim Jong Nam
vẫn để lại nhiều nghi vấn chưa có lời giải đáp. 5. Ám sát hụt Tổng thống Trump, bí ẩn 20 phút im lặng của Sở Mật vụ và phát đạn sượt qua tai. Ngày 13 tháng 7 năm 2024, một vụ ám sát hụt Tổng thống suýt làm thay đổi lịch sử nước Mỹ. Giữa biển người ủng hộ tại Butler County, Pennsylvania, ứng cử viên Donald Trump đứng trên bục diễn thuyết, hoàn toàn không hay biết về tay súng đang ẩn nấp trên mái nhà gần đó nhắm vào ông. 8 phát súng vang lên, 3 người bị thương vong. Nhưng điều khiến người ta kinh hoàng hơn cả là khoảng im lặng kéo dài đến 20 phút từ lực lượng an ninh. Tại sao các tay súng bắn tỉa của Sở Mật vụ được cho là đã phát hiện nghi phạm từ trước lại chậm trễ hành động như vậy? Phải chăng có một âm mưu đen tối nào đó ẩn sau vụ việc? Hay đây chỉ là sai lầm nghiêm trọng trong quy trình bảo vệ an ninh? Mời các bạn cùng bước vào hành trình giải mã sự thật về vụ ám sát hụt của cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện ly kỳ nhất nhé. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Tại buổi vận động tranh cử, hai bên bục diễn thuyết được lắp đặt màn hình nhắc chữ cùng với các màn hình lớn phía sau phục vụ khán giả. Mặc dù bài phát biểu đã được chuẩn bị kỹ lưỡng, ông Trump thường xuyên ứng biến, đưa ra những nhận xét ngoài kịch bản. Trong lúc nói về vấn đề nhập cư, ông bất chợt xoay người sang phải, hướng về phía màn hình phía sau và giữ tư thế đó trong vài giây. Chính khoảnh khắc này đã tạo cơ hội cho kẻ ám sát. 3 phát đạn đầu tiên vang lên một cách bất ngờ. Cảm nhận được cơn đau nhói ở vùng tai, ông Trump nhanh chóng cúi người xuống để tránh nguy hiểm. 5 phát đạn tiếp theo bắn ra giữa cảnh hỗn loạn. Các tay súng bắn tỉa của Sở Mật vụ đáp trả bằng những phát đạn chí mạng, tiêu diệt nghi phạm ngay tại chỗ. Khi cảnh sát địa phương đến hiện trường, tay súng đã tử vong. Tuy nhiên, vụ ám sát hụt này đã để lại hàng loạt nghi vấn. Video được khán giả ghi lại cho thấy phản ứng của lực lượng an ninh dường như chậm trễ một cách khó hiểu. Việc các tay súng bắn tỉa của Sở Mật vụ nhanh chóng hạ gục kẻ tấn công chứng tỏ rằng họ có thể đã phát hiện nghi phạm từ trước. Vậy tại sao họ lại chờ đến khi 8 phát súng vang lên, đẩy tính mạng của ứng cử viên tổng thống và tình thế nguy hiểm mới quyết định hành động? Để tìm lời giải đáp, cần phải xem xét kỹ lưỡng bối cảnh chính trị và an ninh tại địa điểm diễn ra sự kiện. Butler County, Pennsylvania, một bang dao động quan trọng, nơi kết quả bầu cử luôn khó lường và có khả năng quyết định kết cục của cuộc đua vào Nhà Trắng. Với vị trí chiến lược này, chuyến thăm của ông Trump tại đây không chỉ thu hút sự chú ý đặc biệt mà còn làm tăng mức độ nhạy cảm về an ninh. Buổi vận động tranh cử diễn ra trên một bãi cỏ rộng lớn tại Butler County. Với địa hình tương đối thoáng đãng và ít tòa nhà xung quanh, khu vực này được đánh giá là thuận lợi cho việc kiểm soát an ninh. Buộc phát biểu của ông Trump được đặt ở trung tâm bãi cỏ, nằm trong vòng bảo vệ nghiêm ngặt do Sở Mật vụ thiết lập, cơ quan liên bang chuyên trách bảo vệ các nguyên thủ quốc gia, bao gồm cả ứng cử viên tổng thống. Với đội ngũ 3.200 đặc vụ luôn sẵn sàng hành động 24/7, Sở Mật vụ đã thiết lập một vành đai an ninh chặt chẽ, được bao quanh bởi hàng rào thép gai để kiểm soát khu vực diễn ra sự kiện. Mọi người ra vào đều phải trải qua quy trình kiểm tra nghiêm ngặt. Các tòa nhà trong phạm vi kiểm soát đã được sơ tán và nằm dưới sự giám sát liên tục để loại bỏ mọi nguy cơ tấn công từ cửa sổ hoặc mái nhà. Ở vòng ngoài, khu vực nằm ngoài phạm vi bảo vệ trực tiếp của Sở Mật vụ, việc tuần tra và kiểm soát được giao cho cảnh sát địa phương. Tuy nhiên, điểm yếu trong hệ thống an ninh nằm ở dãy nhà bên trái bục diễn thuyết, khu vực nằm ngoài vành đai bảo vệ trực tiếp của Sở Mật vụ. Chính từ mái nhà của một trong những tòa nhà này, kẻ tấn công đã thực hiện hành vi của mình. Mặc dù khu vực này nằm trong phạm vi tuần tra của cảnh sát bang, sự lỏng lẻo trong công tác giám sát đã tạo ra kẽ hở để tay súng lợi dụng. Trái ngược với vòng ngoài, mái của các tòa nhà hai bên bục diễn thuyết, những vị trí quan sát lý tưởng đã được bố trí các tay súng bắn tỉa thuộc Sở Mật vụ. Dù thông tin chi tiết về số lượng và vị trí chính xác của họ được giữ kín, vì lý do an ninh, hỏa lực tại đây được cho là đủ mạnh để bao quát toàn bộ khu vực nhằm đảm bảo an ninh tuyệt đối. Ngoài ra, một đội đặc vụ vũ trang cũng được phân công bảo vệ ông Trump ở cự ly gần, luôn trong trạng thái sẵn sàng trở thành lá chắn sống nếu xảy ra tình huống khẩn cấp. Những biện pháp an ninh này càng làm nổi bật sự khó hiểu về phản ứng chậm trễ của lực lượng an ninh trước vụ tấn công. Đặc biệt, khi nhìn lại lịch sử nước Mỹ, đã có 4 vụ ám sát tổng thống thành công và một vụ ám sát hụt tổng thống Reagan vào năm 1981. Bài học về việc bảo vệ nguyên thủ quốc gia dường như vẫn chưa được thực thi triệt để. Đáng chú ý, video được khán giả ghi lại cho thấy rằng, vài phút trước khi sự việc xảy ra, một số người đã phát hiện một người đàn ông khả nghi mang theo súng trường và thang
có ý định leo lên tòa nhà gần hàng rào an ninh. Những người này đã nhanh chóng báo cáo với cảnh sát, nhưng phản ứng chậm chạp từ lực lượng chức năng đã tạo cơ hội cho tay súng kịp leo lên mái nhà và tìm được vị trí tấn công lý tưởng. Từ vị trí này, hắn có đường bắn thẳng tới bục diễn thuyết của ông Trump, nằm ngay bên ngoài vòng bảo vệ trực tiếp của Sở Mật vụ. Sự việc càng trở nên khó hiểu khi trước đó, các tay súng bắn tỉa của Sở Mật vụ đã được ghi nhận đang chuẩn bị tại hiện trường. Mặc dù thông tin chi tiết về loại súng bắn tỉa mà Sở Mật vụ sử dụng không được công bố, nhưng chúng được biết đến là những vũ khí hiện đại với độ chính xác cực cao. Ngay khi 3 phát súng đầu tiên từ kẻ tấn công vang lên, trong đó một viên suýt trúng ông Trump, các tay súng bắn tỉa đã lập tức phản ứng. Phát đạn đầu tiên của một xạ thủ thuộc nhóm A bị cản trở bởi cây cối, nhưng ngay sau đó một xạ thủ khác thuộc nhóm B ở vị trí tốt hơn đã bắn hạ kẻ tấn công. Khi cảnh sát tiếp cận hiện trường, tay súng đã tử vong. Tổng cộng 8 phát đạn được bắn ra khiến 3 người trong đám đông bị thương và một người tử vong ngay tại chỗ. Thông tin lan truyền về việc ông Trump bị thương do mảnh vỡ từ màn hình nhắc chữ đã được xác minh là không chính xác. Việc viên đạn sượt qua ông Trump ở một khoảng cách cực kỳ gần càng làm gia tăng những nghi ngờ về sự phối hợp giữa Sở Mật vụ và cảnh sát địa phương. Rõ ràng việc cảnh sát chỉ có mặt tại hiện trường sau khi nhận được tin báo từ người dân đã phơi bày một sự chậm trễ đáng báo động. Trách nhiệm của cảnh sát bang trong vụ việc này là không thể phủ nhận, và những lỗ hổng trong quy trình phối hợp giữa hai lực lượng an ninh càng trở nên rõ ràng hơn. Chính vì vậy, Ủy ban Giám sát Hạ viện Hoa Kỳ đã yêu cầu Giám đốc Sở Mật vụ Kimberly Jeter cung cấp toàn bộ tài liệu và thông tin liên lạc liên quan đến vụ xả súng để phục vụ điều tra. Kết luận từ cuộc điều tra này mà chúng ta sẽ phân tích sau được cho là chứa đựng những thông tin hết sức quan trọng. Một chi tiết đáng chú ý khác là hành động của một nữ đặc vụ thuộc Sở Mật vụ trong lúc hộ tống ông Trump trở lại xe. Trong tình trạng căng thẳng cao độ, cô đã rút súng ra trong tư thế sẵn sàng chiến đấu, nhưng sau đó lại lúng túng khi cất súng trở lại bao. Hành động này mặc dù xuất phát từ phản xạ tự nhiên trong tình huống nguy hiểm, lại vô tình làm lộ ra một điểm yếu trong quá trình huấn luyện. Nó cũng đặt ra câu hỏi về khả năng kiểm soát tâm lý và tính chuyên nghiệp tổng thể của một lực lượng được coi là bảo vệ tối cao cho các nguyên thủ quốc gia. Kẻ tấn công được xác định là Thomas Matthew Brooks, 20 tuổi, vừa tốt nghiệp một trường cao đẳng cộng đồng địa phương 2 tháng trước vụ án và đang làm việc tại nhà bếp của một viện dưỡng lão. Bạn bè thời trung học mô tả Brooks là một người cô độc, thường xuyên bị bắt nạt và sống khép kín. Mặc dù có học lực khá, anh ta luôn là kẻ ngoe lề trong trường học. Brooks là thành viên của một câu lạc bộ bắn súng địa phương trong vòng 1 năm, sở hữu kỹ năng bắn súng tốt và vừa hoàn thành khóa huấn luyện súng ngắn cấp độ 2 chỉ 1 ngày trước khi thực hiện vụ tấn công. Anh ta đã sử dụng một khẩu súng trường bán tự động AR-15 được đăng ký dưới tên cha mình, cùng với kính ngắm hỗ trợ. Những yếu tố này cho thấy Brooks có đủ kỹ năng và phương tiện để thực hiện một vụ ám sát. Tuy nhiên, hồ sơ cử tri lại hé lộ một bức tranh phức tạp hơn về động cơ của Brooks. Mặc dù đã đăng ký là đảng viên Cộng hòa tại Pennsylvania, thời điểm đăng ký chưa được xác định. Brooks từng quyên góp 15 đô la Mỹ cho dự án cử tri cấp tiến, một ủy ban hành động chính trị ủng hộ Đảng Dân Chủ vào tháng 1 năm 2021. Cha của nghi phạm, ông Matthew Brooks, đã từ chối bình luận về con trai mình, cho biết ông cần trao đổi thêm với cơ quan điều tra. Sự mâu thuẫn trong các thông tin này càng làm tăng thêm những bí ẩn xung quanh vụ việc. Tại Hoa Kỳ, việc sở hữu súng là hợp pháp nhưng chịu sự kiểm soát chặt chẽ thông qua hệ thống cấp phép. Người dân chỉ được phép mua phiên bản dân sự của các loại vũ khí, trong khi phiên bản quân sự bị hạn chế nghiêm ngặt. Khẩu AR-15 mà Brooks sử dụng thuộc loại súng dân sự có thể mua được tại hầu hết các bang sau khi hoàn tất các thủ tục pháp lý phức tạp. Mặc dù AR-15 chỉ bắn bán tự động từng viên một, khác với phiên bản quân sự M16 có chế độ bắn tự động, nhưng hiệu quả sát thương ở chế độ bắn từng viên của hai loại súng gần như tương đương. Một người có kinh nghiệm hoàn toàn có thể bắn trúng mục tiêu ở khoảng cách 150 m với AR-15. Vậy tại sao Brooks lại bắn 8 phát mà không trúng đích? Độ giật lớn của loại đạn NATO 5,56 ly mà AR-15 sử dụng, kết hợp với áp lực tâm lý và các yếu tố môi trường như là gió, có thể giải thích cho sự thiếu chính xác này. Tuy nhiên, việc một viên đạn sượt qua tay ông Trump cho thấy rằng Brooks không phải là một tay súng nghiệp dư. Có giả thuyết cho rằng sự xuất hiện của cảnh sát trên mái nhà đã khiến Brooks mất tập trung và phải bắn vội vàng, từ đó vô tình cứu ông Trump khỏi một kết cục bi thảm hơn.
Dù là một đảng viên Cộng hòa đã đăng ký, Brooke lại nhắm súng vào ứng cử viên của chính đảng mình, Donald Trump. Điều này phản ánh sự chia rẽ sâu sắc trong nội bộ đảng Cộng hòa và sự phản đối mạnh mẽ mà ông Trump phải đối mặt ngay từ chính phe của mình. Việc điều tra máy tính cá nhân của Brooke cho thấy lịch sử duyệt web bao gồm hình ảnh của ông Trump, ông Biden, giám đốc FBI Christopher Wray và thậm chí cả công nương Kate Middleton. Tuy nhiên, chưa có bằng chứng khẳng định rằng những nhân vật này là các mục tiêu tiềm năng của Brooke. Đáng chú ý, lịch sử tìm kiếm trầm cảm nặng cùng với hình ảnh Ethan Crumbley, hung thủ vụ xả súng trường học năm 2021, được phát hiện trong điện thoại của Brooke. Điều này gợi ý về một trạng thái tâm lý bất ổn, thậm chí có khả năng Brooke đã hình dung ra viễn cảnh bị FBI bắt giữ sau vụ ám sát. Giống như nhiều vụ xả súng hàng loạt khác tại Mỹ, vụ việc này có thể bắt nguồn từ sự cô độc, tâm lý méo mó và một khao khát sâu sắc muốn thực hiện một hành động gây chấn động để lấp đầy khoảng trống trong tâm hồn. Giả thuyết về việc ông Trump tự dàn dựng vụ ám sát nhằm thu hút sự đồng cảm và củng cố vị thế chính trị cũng đã được đưa ra bàn luận. Tuy nhiên, các phân tích dựa trên bằng chứng cho thấy khả năng này rất khó xảy ra. Tất cả 8 phát đạn được bắn ra đều nhắm vào ông Trump, dựa trên vị trí của các nạn nhân bị trúng đạn. Việc sử dụng đạn thật, đặc biệt là chi tiết viên đạn trúng vào đường ống thủy lực của cần cầu âm thanh khiến dầu phun ra, đã được ghi lại trong video. Điều này gần như loại bỏ khả năng đây là một vụ dàn dựng. Việc Brooke sử dụng kính ngắm hologram EOTech cho khẩu AR-15 càng củng cố thêm lập luận bác bỏ giả thuyết dàn dựng. Kính ngắm này có bảng chia ô rõ ràng, hỗ trợ ngắm bắn ở các khoảng cách khác nhau. Ở cự ly khoảng 150 mét, tầm ngắm của Brooke đáng lẽ phải bao phủ toàn bộ phần đầu của ông Trump. Đòi hỏi một tay súng, dù là chuyên nghiệp, cố tình bắn sượt qua tai mục tiêu ở khoảng cách này là điều gần như bất khả thi. Việc viên đạn sượt qua vùng đầu ông Trump đã chứng tỏ kỹ năng bắn khá tốt của Brooke, đồng thời cũng loại trừ khả năng đây là một vụ dàn dựng có chủ đích. Giả thuyết về sự nhúng tay của phe đối lập, cụ thể là Đảng Dân Chủ trong vụ ám sát, cũng được cân nhắc. Tuy nhiên khả năng này cũng không cao, bởi việc thủ tiêu một ứng cử viên tổng thống trong thời điểm nhạy cảm như vậy sẽ để lại quá nhiều dấu vết, bất kể kẻ tấn công còn sống hay đã tử vong. Hơn nữa, nếu Brooke là một sát thủ được thuê, anh ta sẽ không cần phải đến sớm để khảo sát địa điểm như những gì đã được ghi lại trong video. Tuy nhiên, điểm đáng ngờ nhất lại chính là hành động của Sở Mật vụ. Báo cáo điều tra sơ bộ của FBI được đài ABC công bố vài ngày sau vụ việc, cho thấy rằng các tay súng bắn tỉa của Sở Mật vụ đã phát hiện Brooke từ 20 phút trước khi hắn nổ súng, cụ thể là lúc 5 giờ 52 phút chiều. Vậy nhưng họ phải chờ đến 6 giờ 12 phút chiều mới quyết định hành động. Khoảng thời gian 20 phút im lặng khó hiểu này, trong khi họ hoàn toàn có thể quan sát Brooke qua ống ngắm, đã đặt câu hỏi lớn về quy trình xử lý tình huống và khả năng có sự can thiệp từ cấp trên. Liệu có phải nhóm bắn tỉa đã phát hiện Brooke, báo cáo lên cấp trên, nhưng phải chờ lệnh hành động? Phải chăng cấp cao của Sở Mật vụ, sau khi nhận được báo cáo về nghi phạm, đã cố tình trì hoãn hành động? Một giả thuyết được đặt ra là họ coi đây là một cơ hội trời cho để loại bỏ ông Trump, nhưng vẫn đảm bảo không bị liên đới. Việc ra lệnh cho các xạ thủ chỉ nổ súng khi kẻ tấn công có hành động đe dọa rõ ràng, hoặc chờ cảnh sát xác minh danh tính, thoạt nghe có vẻ hợp lý về mặt thủ tục. Tuy nhiên, trong bối cảnh một ứng cử viên tổng thống đang đối mặt với nguy hiểm cận kề, sự chậm trễ này là không thể chấp nhận. Việc để mặc tình hình kéo dài suốt 20 phút cho đến khi 8 phát súng vang lên và gây thương vong đã khiến dư luận phẫn nộ. Áp lực từ Ủy ban điều tra của Hạ viện cùng với những chỉ trích gay gắt trên mạng xã hội, đặc biệt từ các nhân vật có tầm ảnh hưởng như là Elon Musk, đã nhắm thẳng vào giám đốc Sở Mật vụ. Ngay cả khi muốn chờ cảnh sát xác minh, Sở Mật vụ hoàn toàn có thể yêu cầu ông Trump tạm dừng bài phát biểu để đảm bảo an toàn. Nhưng họ đã không làm như vậy. Liệu đây có phải là một âm mưu mượn dao diệt người được thực hiện một cách tinh vi? Đây vẫn chỉ là một giả thuyết và sự thật vẫn đang chờ được phơi bày. Vụ ám sát hụt năm 2024 không chỉ để lại dấu ấn sâu đậm trong tâm trí Donald Trump, mà còn tôi luyện thêm ý chí và quyết tâm của ông trên con đường chính trị. Ngày 20 tháng 1 năm 2025, ông chính thức tuyên thệ nhậm chức Tổng thống Hoa Kỳ, đánh dấu sự trở lại ngoạn mục và khẳng định rằng không khó khăn nào, kể cả hiểm nguy tính mạng, có thể khuất phục được ông. Chỉ 2 ngày trước lễ nhậm chức, ngày 18 tháng 1 năm 2025, Tổng thống đắc cử Trump đã công bố một quyết định nhân sự quan trọng, bổ nhiệm ông Sean Curran chỉ huy đội vệ sĩ cá nhân của mình vào vị trí giám đốc cơ quan mật vụ Hoa Kỳ.
Đây được xem là một phần thưởng xứng đáng cho lòng trung thành và sự dũng cảm của ông Curran, người đã không ngần ngại dùng thân mình che chắn cho ông Trump trong vụ ám sát hụt tại Butler. Quyết định này cũng thể hiện rõ quyết tâm của tân Tổng thống trong việc củng cố và cải thiện hệ thống an ninh quốc gia. Giờ đây trên cương vị lãnh đạo quốc gia, ông Trump mang theo những bài học từ những thử thách khắc nghiệt, sẵn sàng dẫn dắt nước Mỹ bước vào một kỷ nguyên mới. Tương lai của Mỹ dưới thời ông Trump sẽ ra sao? Câu trả lời nằm ở chính sách và quyết định mà ông sẽ thực hiện trong nhiệm kỳ của mình. Vụ ám sát hụt năm 2024 sẽ mãi là một phần trong câu chuyện đầy kịch tính về con đường đến Nhà Trắng của Donald Trump. Còn bạn nghĩ sao về vụ việc này? Liệu có những bí mật nào khác đang bị che giấu? Hãy chia sẻ quan điểm này và suy nghĩ của bạn trong phần bình luận bên dưới. Đừng quên like và subscribe kênh Tội Phạm Có Thật để tiếp tục theo dõi các vụ án nổi tiếng khác. Hẹn gặp lại các bạn vào lúc 18:30 hàng ngày.